currently. So I will greet everyone. Thank you again for attending this seminar on Energy Val this afternoon. I hope that you will learn a lot of good things from our team, and don't hesitate to ask any question after the presentation. Again, thank you very much, and please enjoy the seminar this afternoon. Dạ, ông Vincent xin được gửi lời chào đến tất cả mọi người và cảm ơn tất cả mọi người đã tham dự buổi hội thảo ngày hôm nay. Ông Vincent hy vọng là chúng ta sẽ có thu nhận được những cái thông tin hữu ích trong cái buổi hội thảo ngày hôm nay, và một lần nữa xin được cảm ơn tất cả mọi người ạ. Dạ, và bây giờ thì xin được trân trọng kính mời ông Joel Zulu, tổng giám đốc của Mixscience Asia, có đôi lời phát biểu đối với khách hàng của chúng ta ngày hôm nay ạ. Mr. Joel Zulu, please. You listen me, huh? Yes, sir. Okay, I continue. Sorry again, we have some technical problem from inside or from outside, we don't know. So hello to everybody. I hope all of you are fine, doing well, and in a good health. With this hard sanitary condition, for all of us, we need to adapt and to find a different way to work. For sure, it's much better when we can meet face to face, but we believe that some week later, we can travel a bit more. So I hope I can have the opportunity to meet all of you very soon. I let now the good speech to our French expert, Isabelle and Yves. But firstly, I want to present my dear friend, Mr. Jung. I'm so happy and proud that he joined us today. It's an honor for us, for Mr. Jung, join the webinar of Mixscience Asia. But at the last, thanks of all for everybody for joining, for come, and I hope this webinar will be useful. Thank you again. Yeah. Ông Joel xin gửi lời chào đến tất cả mọi người và hy vọng tất cả chúng ta đều rất là khỏe mạnh, rất là vui vẻ trong ngày hôm nay. Với tình hình hiện tại thì tất cả mỗi người chúng ta đều phải thích nghi và tìm một cái cách để chúng ta có thể làm việc, có thể kết nối được với nhau, và chắc chắn là sẽ tốt hơn nếu như mà chúng ta có thể gặp mặt nhau và chúng tôi có thể đến gặp. Cho nên ông Joel cũng hy vọng là vài tuần nữa thôi thì chúng ta sẽ có thể là đi gặp bạn bè, đi gặp đối tác, đi gặp khách hàng để có thể trao đổi trực tiếp với nhau. Và bây giờ thì ông Joel xin được nhường lại cho các chuyên gia của chúng ta là có cô Isabelle và ông Yves sẽ chia sẻ cùng quý vị. Nhưng trước hết thì ông Joel xin được gửi lời cảm ơn cũng như lời chào trân trọng đến một người bạn rất là thân thiết và một người bạn rất là tốt của ông Joel tại Việt Nam, đó chính là ông Nguyễn Xuân Dương đã tham dự buổi hội thảo ngày hôm nay, mang đến cho chúng ta cái sự rất là tự hào và vinh dự có được sự tham dự của ông Dương. Và ông Joel cũng hy vọng là buổi hội thảo ngày hôm nay sẽ đem lại cho tất cả chúng ta những thông tin hữu ích. Và bây giờ không để cho mọi người mất thêm thời gian nữa thì ngay lập tức ngay bây giờ em xin được nhường lời lại cho ông Nguyễn Xuân Dương sẽ có đôi lời chia sẻ với chúng ta về tình hình chăn nuôi bò thịt tại Việt Nam cũng như là xu hướng trong tương lai ạ. Dạ, xin được mời anh Nguyễn Xuân Dương ạ. Anh mở micro anh nhé. Alo, được chưa ạ? Dạ được rồi ạ. Dạ xin chào, xin mời anh. Cường ơi, em share screen cho chị. Trước hết là kính thưa ông Mr. John Rogo, tổng giám đốc của Mixscience Asia. Kính thưa các quý vị đại biểu. Trước hết là thay mặt cho Hội chăn nuôi Việt Nam thì xin gửi tới các quý vị cái lời chúc cho sức khỏe và chúc cho hội thảo chúng ta thành công. Kính thưa các quý vị, tại sao tôi hôm nay tôi rất là thích cái chủ đề của cái hội thảo hôm nay, làm thế nào để chúng ta tối ưu hóa cái dinh dưỡng để cải thiện hiệu suất mỡ béo bò thịt. Bởi vì tôi là một trong những người tôi đã làm trong công tác chăn nuôi là hơn gần 40 năm, làm công tác quản lý là hơn 20 năm, gần 30 năm. Thì ngày trước chúng ta phát triển rất là nhiều về cái chăn nuôi gia súc ăn cỏ. Thế nhưng thời gian qua là chúng ta cái vấn đề gia súc ăn cỏ của chúng ta ở Việt Nam nói chung
và chăn nuôi bò thịt nói riêng ấy, là nó cũng có cái hạn chế. Thế nhưng bây giờ là thời cơ lại nó đến là do những cái nguyên nhân chính như sau. Cái thứ nhất ý, là cái thị trường về các cái sản phẩm của cái gia súc ăn cỏ của Việt Nam còn rất lớn. Như trong cái báo cáo sau đây tôi sẽ phân tích chi tiết hơn. Cái thứ hai ý, là cái vấn đề là cái nguồn ngũ cốc dùng làm thức ăn chăn nuôi. Sau một thời gian chúng ta thấy là dồi dào, thì nó đến một cái thời kỳ là nó sẽ gặp những cái giá nó đắt đỏ hơn. Tôi không gọi là khan hiếm, nhưng nó sẽ cao hơn. Bởi vì có rất nhiều những cái mục đích khác mà nó tranh chấp với cái lương thực của con người cũng như cái thức ăn của vật nuôi. Trong đó đặc biệt là vấn đề là làm với ethanol. Thế do đó là cái ngành chăn nuôi gia súc ăn cỏ lại trở nên quan trọng. Mà quan trọng nhất là ở Việt Nam, bởi vì nó còn đang chiếm một cái tỷ trọng rất là thấp trong cái tổng số các loại vật nuôi. Thì tôi xin cái báo cáo của tôi xin ra một số cái thông tin ở cái hội thảo này để cho các quý vị chúng ta cùng nhìn đánh giá một cái tổng quát cái tiềm năng cũng như là những cái hạn chế của cái ngành chăn nuôi gia súc ăn cỏ nói chung, và đặc biệt là bò thịt, bởi bò thịt vẫn là chiếm cái tỷ trọng cao nhất trong cái gia súc ăn cỏ. Về cái biến động đàn đầu con, tôi đưa ra 3 năm gần đây, thì chúng ta nhìn ở trên báo cáo ta thấy cái đàn bò, thì ở đây có cả bò thịt và bò sữa, thì chúng tôi đưa ra cái con số là của cái năm 2018 và năm 2020. Thì chúng ta nhìn trong cái xu thế là đều tăng. Đấy là năm 2018 ấy, tổng số đàn bò 5,8 triệu con, thì đến năm 2020 là 6,3 triệu con. Trong đó thì bò sữa với bò thịt tôi phân cụ thể đấy rồi. Cái đàn trâu của chúng ta thì nó biến động trong khoảng 2,4. Đấy, và đến từ nhiều năm nay rồi nó cũng không có tăng, nó ổn định về cái quy mô cái đầu đàn cái số đầu trâu ở trong sản xuất. Đàn dê cừu của chúng ta thì cũng biến động không nhiều, thì trong cái đàn biến động về cái đầu con này. Nhưng về cái sản lượng, cái sản phẩm ấy, ở đây là cái phần thịt và sữa, thì các quý vị xem từ 2018 20 thôi thì chúng ta thấy đều tăng rất là cao. Đấy, thịt bò tăng 14,9%, sữa tăng khoảng 6%, thịt trâu cũng tăng hơn 14%, thịt dê cừu cũng 7,6%. Thì đấy chúng ta thấy là cái xu thế nhé. Đầu con thì cũng có ổn định và có tăng không lớn, nhưng mà cái sản lượng thì tăng tương đối là cao. Về một cái thông số nữa là tôi muốn đưa ra ở đây là cái nhập khẩu cái thịt gia súc ăn cỏ. Thì đây cũng là một vấn đề chúng ta phải quan tâm, bởi nó sẽ tác động rất là mạnh đến thị trường chăn nuôi của chúng ta, đặc biệt là chăn nuôi gia súc ăn cỏ. Khi mà chúng ta tham gia cái hiệp định CP và TPP, đấy, EV và FTA, thì chúng ta đều biết rồi, đấy là những cường quốc về chăn nuôi, nhất là chăn nuôi gia súc ăn cỏ. Đấy, thì cái vấn đề gia tăng cái nhập khẩu này chúng ta phải quan tâm. Thì tôi đưa có 2 cái số liệu. Một là trâu bò sống nhưng chủ yếu là bò thôi, mà nhập về thì chủ yếu nhập từ Australia, sau này thì có thể có ở Brazil. Thế thì năm 2015 ấy, thì chúng ta nhập có 184.000 con, phải năm. Thì lên đến 2018 ấy, lên 660.000 con, và đến 2020 là 554.000 con, có nghĩa là hơn nửa triệu con bò. Thì cái bò này chủ yếu ấy, là cái bò nuôi về để nhập về để nuôi gỗ béo rồi với giết thịt. Thế nên nó gần rất là với cái chủ đề hôm nay. Còn cái lượng thịt trâu bò thì cũng nhập một cái khối lượng tương đối. 2015 chúng ta nhập 154, nhưng đến năm 2020 chúng ta nhập khoảng 100.000 tấn thôi. Nhưng rõ ràng chúng ta nhập nhiều cái trâu bò sống về để gỗ béo. Thì đấy là cái xu thế để chúng ta biết như vậy. Sang cái phần thứ hai, đấy là cái phần thực trạng. Những số liệu khi nó nói lên cái bức tranh toàn cảnh ấy của cái chăn nuôi trâu bò, của gia súc ăn cỏ chúng ta, và đặc biệt là với chăn nuôi là bò thịt. Thì tôi đưa sang cái phần thứ hai ấy, là định hướng chăn nuôi gia súc ăn cỏ, trong đó có bò thịt, bò sữa. Đến 2021-2030 thì đây là những cái số liệu mà đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt trong cái quyết định
chiến lược phát triển chăn nuôi Việt Nam 2021, 2030 và tầm nhìn 2045, có nghĩa là 25 năm nữa. Đấy thì Thủ tướng đã phê duyệt những cái số liệu này, thì cũng rất là mong ấy là các quý vị quan tâm. Thì đây là dù sao nó cũng là một cái định hướng, một cái sự cam kết của nhà nước Việt Nam về cái chủ trương phát triển. Thì về cái đầu con, cái quy mô đàn chúng ta tiếp tục tăng, đàn bò chúng ta tăng khoảng 5%, và trong đó thì đàn bò thịt của chúng ta tăng khoảng bình quân khoảng 2,3 và cũng đến khoảng 3%. Còn đàn bò sữa thì vẫn còn tăng cao hơn. Đàn trâu thì chúng ta tăng khoảng 2%. Đấy trong số bình quân gia quyền, bình quân chung trong giai đoạn như vậy. Nhưng có nghĩa là quy mô đàn bò chúng ta vẫn tiếp tục tăng. Tất nhiên đấy, nó sẽ định hướng theo cái hướng là chúng ta sẽ tăng năng suất và tăng khối lượng trâu bò thịt lên, chứ chúng ta không tăng quy mô đàn nữa. Bởi vì là cái mật độ chăn nuôi ở Việt Nam, cái đơn vị vật nuôi trên một cái hectare đất nông nghiệp thì của Việt Nam đang cao nhất thế giới rồi. Chúng ta cũng không thể đưa nhiều cái đầu con lên được nữa, nhưng chúng ta sẽ đưa khối lượng nó lên, nó tăng năng suất lên, đấy, tăng cái khối lượng giết thịt lên. Đấy, có nghĩa nó cũng rất là gần với cái nội dung mà hôm nay hội thảo ấy, đó là vỗ béo. Đấy thì chúng ta nhìn đấy thì là trong cái thịt bò, quay lại. Thế thì thịt bò tăng những 36%, 38%, cả cái giai đoạn như vậy từ 2021 đến 2030. Đầu con nó tăng có 5% thôi, nhưng mà thịt bò nó phải, sản lượng thịt thì chúng ta sẽ tăng đến 38%, sữa tăng 46%, thịt trâu tăng 27%. Đấy, thế thì có quý vị xem rằng ấy là cái định hướng của chính phủ thế này là chúng ta sẽ tăng khối lượng trâu bò thịt lên chứ không phải tăng đầu con. Đấy là cái rất là cơ bản đấy của cái chiến lược. Thì rất là mong các quý vị chúng ta chú ý. Qua những cái số liệu trên thì tôi đưa ra một số cái nhận định như thế này. Cái nhận định thứ nhất là đàn gia súc ăn cỏ trong nước tiếp tục tăng cả về quy mô đầu con và sản lượng sản phẩm. Trong đó như nói ở phần trên đấy là tăng trung bình về sản lượng thịt sữa cao hơn về đầu con, chứng tỏ cái năng suất chăn nuôi cái đàn gia súc ăn cỏ nói chung và bò thịt của chúng ta đã được cải thiện rất rõ rệt so với những năm trước đây. Vấn đề thứ hai là so với cái cơ cấu tiêu dùng và cơ cấu các loại vật nuôi thì chăn nuôi gia súc ăn cỏ vẫn đang chiếm tỷ lệ rất thấp ở Việt Nam đấy. Thì bây giờ thường là chúng ta với cái cơ cấu là lợn là chiếm 70%, bây giờ thì thấp hơn rồi, nhưng mà lợn là cứ thường 60 đến 65%, gia cầm như thế là 25 đến 28%, còn gia súc ăn cỏ mới có 8-9% thôi. Đấy, rõ ràng là cả một cái là thấp. Đấy là tôi là cái so với cái cơ cấu như vậy. Thế thì cái năm 2020 cái sản lượng thịt của các loại chiếm 9,8 thôi so với các loại, nhưng mà nếu mà đến năm 2025 ta định hướng trong chiến lược đấy thì tăng lên 11,9, và đến năm 2030 thì cũng mới có là 13,5% thôi. Rõ ràng con số này là rất thấp. Nếu mà làm được như cái lý thuyết này thì cũng đã rất thấp, vì so với các nước phát triển đấy thì thường cái cơ cấu ấy, mà cái thịt gia súc ăn cỏ hay là thịt đỏ đấy nó hay chiếm tới khoảng 25 đến 35%. Đấy, như vậy là so với cơ cấu tiêu dùng của chúng ta cũng chưa phải phù hợp, so với cơ cấu trong tổ chức sản xuất chăn nuôi của chúng ta cũng đang thấp, nên là cái dư địa để phát triển chăn nuôi gia súc ăn cỏ, nhất là cái đàn bò thịt ấy, là còn rất lớn. Cái nhận định thứ ba là nhập khẩu sản phẩm thịt gia súc ăn cỏ thì ngày càng gia tăng. Thì chúng ta xem một phần trên rồi, nhất là cái vấn đề là nhập khẩu các loại gia súc sống về để nuôi thịt. Thì đây cũng là một cái là trước mắt đây chúng ta tăng được đầu đàn, nhưng nó cũng sẽ tiềm ẩn rất nhiều những nguy cơ về dịch bệnh. Đấy là cũng vấn đề chúng ta phải chú ý trong công tác thú y. Chúng ta không thể đuổi một cái đàn trâu bò mà cứ hàng mấy trăm ngàn con như vậy. Thì đây là cũng là vấn đề để chúng ta sẽ kiểm soát cái việc nhập khẩu này làm sao đảm bảo vấn đề dịch bệnh. Cái nhận định thứ tư của tôi ấy là từ những yếu tố trên ấy thì nó chứng tỏ cái gì? Chứng tỏ là cái thị trường sản phẩm chăn nuôi gia súc ăn cỏ Việt Nam còn rất lớn. Đấy, tôi nói là thực phẩm nhé, và chúng ta chưa tính đến ấy, các cái sản phẩm phụ của chăn nuôi gia súc ăn cỏ ấy, cho cái ngành công nghiệp khác. Đó là cái công nghiệp chế biến như công nghiệp thuộc gia, công nghiệp chế biến sau sữa rất lớn. Thế nên nó cái tiềm năng như vậy. Đây là cái nhận định thứ tư của tôi. Vấn đề thứ năm
Chúng ta lưu ý trong xin lỗi, quay lại cho tôi phần trình. Tiếp ạ. Thì có một số cái lưu ý trong chúng ta trong quá trình quản lý và chỉ đạo ngành ấy, thì chúng tôi rút ra mấy cái lưu ý trong cái tổ chức triển khai phát triển cái chăn nuôi gia súc ăn cỏ và chăn nuôi bò thịt. Thế thì nó có một số cái lưu ý này để cho các cái nhà đầu tư, các cái doanh nghiệp ở đây thì các vị quan tâm và chúng ta có những giải pháp, nhất là các cái đối tác FDI, các bạn cũng cần biết là Việt Nam thì không có đồng cỏ rộng phục vụ cho nhu cầu chăn thả như các cái nước ôn đới. Đấy, và các nước nhiệt đới lớn thì chúng ta có cái thảm cỏ, họ có thảm cỏ rất là rộng để chăn thả. Nhưng Việt Nam thì có là cái thế mạnh, đó là chủng loại các loại thức ăn cây, thức ăn thô xanh rất là phong phú, nó có nhiều lắm. Chứ còn là các cái nước ôn đới thì cái chủng loại các loại cây này nó ít, nhưng mà ở nước nhiệt đới như Việt Nam thì rất là phong phú, ngô thì các loại cỏ rồi nhiều thứ lắm, và có cái năng suất sinh khối rất là cao. Đấy là cái mạnh. Bởi vì chăn thả thì chúng ta không phù hợp, nhưng mà nếu ta thâm canh để chúng ta cắt thì năng suất lớn lắm. Nếu như cỏ voi ở Việt Nam có thể tới 600.000, đấy, 600 tấn một hectare thì cao rất là khủng khiếp như vậy. Thế thì chúng ta có thể là dùng cái phương pháp là trồng thâm canh, chúng ta thu cắt về, chúng ta chế biến, chúng ta nuôi vừa nhốt là chính, kết hợp với chăn thả thì chúng ta vẫn có thể phát triển đàn cái gia súc ăn cỏ được. Chúng ta không quá nhiều lệ thuộc vào cái diện tích chăn thả. Cái phần nữa là Việt Nam có cái nguồn phụ phẩm, ở đây là tôi phải nhấn mạnh cái này, phụ phẩm nông công nghiệp rất lớn và phong phú, là nguồn thức ăn thô xanh có giá trị cho đàn gia súc ăn cỏ. Tôi đưa ra đây như là rơm, chúng ta có 44, 45 triệu tấn lúa một năm ấy, thì cũng tương tự như vậy, chúng ta có khoảng 45 đến 47 triệu tấn rơm. Và cái này bây giờ chúng ta tận dụng làm thức ăn cho đàn gia súc rất tốt, chứ không chúng ta đốt đi vừa là lãng phí, vô nhiễm môi trường. Hay là cái bã dứa, bã mía, bã sắn, vỏ quả điều, bã bia, rất là nhiều cái phụ phẩm phục vụ cái vẫn trong nông nghiệp cũng như công nghiệp chế biến. Và đặc biệt đó là vấn đề là những cái gia vị và cái dược liệu, cái này là rất hay. Thế nên là khi mà vỗ béo bò ở Việt Nam ấy, tại sao thịt rất thơm ngon, như chúng ta có một số cái doanh nghiệp thì chắc quý vị đã quan tâm, nên tôi đã vào như thế là cái doanh nghiệp ở trong Tây Ninh đấy, thì người ta đã sử dụng rất nhiều những cái gia vị đấy, và những cái bã mía hay là cái gọi là cái vỏ của quả dứa hay là quả thơm đấy, nó đưa vào thì cái thịt của cái gia súc vỗ béo thú vị lắm, rất là thơm, rất là ngon. Đấy, thì cái này là đấy là tôi cho đấy là cái lợi thế mà chúng ta phải biết là cái tiềm năng. Cái thứ ba là có cái nguồn nhân công rẻ. Đấy, cái nhân công với người lao động trong nông nghiệp cũng còn đang rẻ, kết hợp với được cái lao động phụ. Vì trong mỗi một cái nông hộ của người nông dân Việt Nam ấy thì nó cũng có những cái người già, người quá tuổi một chút. Ví dụ như vậy, lao động phụ thì vẫn có thể tham gia cái hoạt động này. Và cái lao động nông nhàn, ngoài những cái lúc mà đông trang thời vụ thì người ta quay trở về, người ta có thể tham gia vào cái hoạt động chăn nuôi, vỗ béo chăn nuôi. Vì có thể là chăn nuôi trực tiếp là chăn nuôi bò thịt, vỗ béo bò thịt, hoặc ta trồng cỏ, trồng ngô sinh khối, người ta trồng những cái để phục vụ cho cái việc này. Thì tôi cho đây cũng là một cái tiềm năng để chúng ta phải nhìn cho rõ. Chứ không thì chúng ta không thấy hết được cái tiềm năng này. Cái phần nữa mà chúng ta cũng phải lưu ý này, Việt Nam thì không có nhiều không gian cho phát triển các trang trại chăn nuôi quy mô lớn. Đúng như thế, nhất là với bò thịt thì chúng ta chưa có cái nông trường nào chăn nuôi bò thịt hay cái trại nào lớn cả, trừ là một số cái trại chăn nuôi bò sữa, vì là cái giá trị nó rất là cao và đầu tư nó lớn. Chứ còn để chăn nuôi bò thịt của chúng ta phần lớn ấy, vẫn chăn nuôi trên nông hộ, bởi vì chúng ta có tới 2,2 triệu hộ đấy, nông hộ đấy tham gia cái hoạt động chăn nuôi như trâu và bò thịt, chủ yếu là bò thịt đấy. Thế thì họ rất là có nhiều cái tiềm năng. Thì ở trong này thì tôi nói là nhà nào cũng có chuồng trại, nhà nào cũng có lao động, nhà nào cũng có một chút vốn. Thì trên đây nếu mà chúng ta đầu tư, chúng ta làm được, giải quyết được những cái tồn tại một chút hạn chế của cái ngành chăn nuôi trâu bò thịt, chúng ta giải quyết được thì tôi cho là sẽ rất phát triển. Trong quá trình chỉ đạo chúng tôi cho là hạn chế nhất đấy, đối với cho phát triển chăn nuôi gia súc ăn cỏ ấy, đấy là cái vấn đề kiểm soát dịch bệnh. Đây cũng là vấn đề. Đây là cái việc này chủ đề hôm nay
Nhưng cái chủ đề hôm nay, chủ đề quan trọng nhất mà tôi cho rất là quan trọng, chứ giống cũng không phải là quan trọng, chuồng trại công nghệ cũng không phải là quan trọng, nhưng mà vấn đề hậu cần là vấn đề cung cấp cái nguồn thức ăn đủ cả về số lượng và chất lượng cho cái nhu cầu của đàn gia súc ăn cỏ này thì vô cùng lớn. Chúng ta không thể nhập được hàng triệu tấn cỏ với rơm mà các nước ngoài về được, và chính rõ ràng như vậy là chúng ta phải giải quyết được cái vấn đề là cái thức ăn này cho cái đàn gia súc ăn cỏ, mà làm sao nó lại phải hạn chế thấp nhất những cái tranh chấp về lương thực với con người. Đấy mới là vấn đề chúng ta đang nói. Trong cả cái chiến lược chăn nuôi ấy, thì chính phủ cũng có điều chỉnh giảm tương đối đàn lợn và đàn gia cầm, giảm tương đối đàn lợn, tăng tương đối đàn gia cầm, nhưng đặc biệt tăng cái đàn gia súc ăn cỏ lên, bởi vì chúng ta tránh những cái chuyện là tranh chấp về ngũ cốc. Thì cái phần tôi đang nói là giá ngũ cốc sẽ tăng cao, nó do biến đổi khí hậu nó tác động đến mùa màng, và cái việc sử dụng đa mục đích các loại nguyên liệu này ngày càng gia tăng, nhất là cái công nghiệp sản xuất ethanol. Thế nên nó lấy đi một cái phần rất lớn về cái ngũ cốc cho cái mục đích công nghiệp khác, thì nó tranh chấp lương thực với con người, tranh chấp với thức ăn chăn nuôi, nên là chúng ta cũng phải giảm thiểu cái sự phụ thuộc này, thì tôi cho được như vậy. Thế là do vậy là chúng ta cái giải pháp nào để nâng cao cái giá trị sử dụng, tôi nói đây nâng cao giá trị sử dụng, chứ còn bản thân chúng ta vẫn đang dùng cho châu bò ăn rồi, nhưng mà chúng ta cho dùng thô, chúng ta chưa biết chế biến, chúng ta chưa biết phối chế, thì chúng ta phải nâng cao cái giá trị sử dụng của cái nguồn này để tối ưu hóa khẩu phần đáp ứng nhu cầu dinh dưỡng cho đàn gia súc ăn cỏ. Từ cái gì? Từ nguồn nguyên liệu sẵn có trong nước. Đấy, chúng tôi không khuyến khích đi nhập cỏ ăn pha nhập nhiều, chúng ta không có. Vấn đề là chúng ta phải tận dụng được cái nguồn sẵn có nước, là những cứu cánh cho việc phát triển chăn nuôi gia súc ăn cỏ của nước ta, trong đó đặc biệt đối với đàn trâu bò thịt, vì khối lượng lớn lắm. Chúng ta có khoảng là 6 triệu thịt, chúng ta định hướng như vậy, có mặt thường xuyên đấy, là có mặt thường xuyên 6 triệu, thì một năm chúng ta phải nhân ra thì nó cũng phải là gần chục triệu. Và tương tự chúng ta có như thế là 2,5 triệu con trâu, chưa kể con dê nữa, thì cái nhu cầu của thức ăn này vô cùng lớn. Đấy, thì chúng ta phải giải quyết, cũng là phải trồng cỏ, cũng là trồng ngô sinh khối, nhưng mà chúng ta phải tận dụng cái phụ phẩm. Thì đấy mới là tôi cho đấy mới là gọi là nó gọi là cái kế sách tốt. Đấy, trong đó để chúng ta phải dùng các cái không thử ăn thô, mà chúng ta phải chế biến. Thì tôi đưa ra đây là một cái câu gọi là cái TMA đây là có gọi là thức ăn gọi là hỗn hợp hoàn chỉnh cho cái nuôi trâu bò. Đấy, thì nó có thể được hiểu đơn giản như này. Tôi đưa ra là như là thức ăn TMA này, chúng ta có thể phối trộn từ rơm, từ cỏ khô, từ ngô sinh khối, từ các phụ phẩm. Đấy, phụ phẩm như là bã dứa này, bã mía này, đấy, bã sắn này, bã bia này, men bia này, và các chế phẩm. Đấy, ví dụ chế phẩm này của như thế là Mixscience đấy, được cung cấp. Thì tôi cho là phải như vậy, thì chúng ta phải nâng cao được cái giá trị sử dụng cái nguồn thức ăn chăn nuôi trong nước, để chúng ta đáp ứng được cái nhu cầu ngày càng tăng cao đối với phát triển cái đàn gia súc ăn cỏ, và đặc biệt là đối với cái đàn bò thịt. Đấy là như thế là cái chủ đề hôm nay của chúng ta, thì tôi cho cũng đang đi vào giải quyết được cái vấn đề này. Thế nên là tôi cũng rất là thích cái chủ đề này, rất thích cái giải pháp này. Thì cũng thay mặt lần cuối cùng, thay mặt cho Hội chăn nuôi Việt Nam, xin cảm ơn công ty đã quan tâm đến chủ đề này, và xin chúc sức khỏe các vị đại biểu và chúc hội thảo chúng ta thành công. Xin trân trọng cảm ơn. Hello. Dạ, xin cảm ơn anh Dương rất là nhiều, cảm ơn tất cả những cái chia sẻ rất là hữu ích của anh về đàn gia súc của Việt Nam chúng ta, cũng như là những cái tiềm năng trong tương lai. Chúng ta sẽ thấy là tiềm năng của Việt Nam chúng ta rất là lớn, tuy nhiên là cái thử thách thì nó cũng rất là lớn đối với lại cái bò thịt. Tức là giống như anh Dương đã chia sẻ là diện tích đồng cỏ, diện tích đất của chúng ta là có hạn chế so với cái đầu đàn bò thịt của chúng ta. Điều đó có nghĩa là tăng đàn thì sẽ là khó, cho nên bắt buộc chúng ta sẽ phải tăng năng suất, tăng chất lượng. Đó là một cái thiết yếu mà bắt buộc chúng ta sẽ phải hướng tới. Cho nên để
để hỗ trợ cho tất cả chúng ta đạt được có một cái xu hướng để mà đạt được những cái yêu cầu như vậy. Thì hôm nay Mixscience sẽ tổ chức cái hội thảo để tập trung về những cái dinh dưỡng cho bò thịt. Và sau đây xin được trân trọng kính mời ông Yves sẽ chia sẻ cùng chúng ta những cái vấn đề về dinh dưỡng cho bò thịt. Yves, please, I would like to invite you to share to our guests about the nutrition on beef. Okay. Here, everybody listen to me? Yes. It's okay? Yes. Okay, perfect. So, hello to everybody. Nice to meet more than 167 people on this webinar. So, it's a huge success in the number, first step. So the target today is to discuss about fattening, but also we will discuss some word about milk production and fattening subject and about also energy value. So what we will talk about? We will talk about fattening animals. So depending of the country, it goes from birth to slaughter, or from weaning to slaughters. Sorry, yes. Okay. Dạ, thì ông Yves ông xin được chào tất cả mọi người và xin cảm ơn tất cả mọi người đã tham dự ngày hội thảo ngày hôm nay của chúng ta. Hôm nay chúng ta sẽ cùng chia sẻ những vấn đề liên quan tới bò thịt, trong đó thì về dinh dưỡng, và cái thứ hai là về chất lượng thịt, và kể cả cái vấn đề là mỡ ở trong thịt, tức là chúng ta sẽ chia sẻ những cái vấn đề đó. Thì giống ở mỗi quốc gia thì sẽ có cái sự khác nhau trong cái giai đoạn vỗ béo, có thể là từ sinh cho đến lúc cuối giai đoạn vỗ béo, nhưng cũng có thể là từ lúc tay sữa cho đến giai đoạn vỗ béo ạ. Okay, sir. So we will have to grow animals from let's say 80 kilo at the beginning to 700 kilos at the end. So daily gain will be important, average daily gains, but also depending of some country, we will have to take care about quality of the meat. Yeah. Thì ở đây là chúng ta sẽ cùng phân tích, sẽ cùng tìm hiểu với nhau về những cái vấn đề liên quan, như là vấn đề quan trọng nhất đối với con bò thịt trong giai đoạn vỗ béo thì nó sẽ là cái vấn đề tăng trọng. Chúng ta sẽ cùng phân tích những cái giới hạn mà cản trở trong cái quá trình tăng trưởng của gia súc. Đồng thời là chúng ta cũng sẽ tìm hiểu về cái chất lượng thịt, làm như thế nào để đạt được cái chất lượng thịt tốt nhất, đáp ứng cho từng cái thị trường, từng cái quốc gia. So on the next slide, please. So we will have to focus on average daily gains, so to reduce time and cost of fattening. This is the most important for business. To decrease consumption index, I mean total dry matter intake total dry matter intake on average daily gain. This is the two main target for fattening. Dạ, và có hai cái mục tiêu chủ yếu trong giai đoạn nuôi thịt, đó chính là cái thời gian và chi phí vỗ béo, và cái thứ hai là cái chỉ số tiêu thụ, tức là cái tổng cái số lượng vật chất khô con bò nó tiêu thụ để đạt được cái tăng trọng trên hàng ngày. Đó là hai cái vấn đề mà chủ yếu trong quá trình nuôi thịt chúng ta cần phải lưu ý. Average daily gain may change if we speak about beef between 0.5 kilo per day up to 2 kilo per day in good conditions. So there is a huge difference regarding the result. Và cái tăng trọng thì nó rất là khác. Trên con bò nó là từ 0,5 kg cho đến 2 kg một ngày, cho nên là cái khoảng cách nó rất là xa, nó phụ thuộc vào cái vấn đề quản lý. To avoid and to succeed to do those best result, 2 kilo per day is on a good genetic for sure. One thing is important for sure. We can use energy val. We will talk about later on it, but most important thing will be to have a good formulation. So a good knowledge of the raw material you are using, a good knowledge of the fodder which are used in farm, because you can do fattening with straw and concentrate, or silage and another concentrate. So
quality of fodder will be important, and mainly quality of formulation. Dạ, thì để đạt được cái tăng trọng là 2 kg trên một ngày thì một cái yếu tố cũng rất là quan trọng, đó chính là di truyền giống. Và ngoài ra, và quan trọng tương tự đó chính là cái vấn đề dinh dưỡng. Dinh dưỡng ở đây thì chúng ta sẽ nói là cái thứ nhất đó chính là công thức của thức ăn đậm đặc đến từ các nhà máy, và cái thứ hai là chất lượng của cỏ, chất lượng của chất xơ, ví dụ như là rơm hay như là bắp ủ chua. Tất cả những cái đó thì nó đều rất là quan trọng để mà chúng ta có thể đạt được cái tăng trọng giống như là chúng ta mong muốn. Good knowledge of raw material will be very important to success, to put the right level of protein, the right level of energy in the feed we will have to sell to the customer. Dạ, và đối với nhà máy thì khi mà chúng ta hiểu rõ được những cái nguyên liệu mà chúng ta mua về, chúng ta biết rõ được đặc tính của nguyên liệu, chất lượng của nguyên liệu, nó sẽ là rất là quan trọng cũng như là rất là hữu ích cho chúng ta để chúng ta có thể xây dựng một cái công thức với lại cái tỷ lệ của protein, tỷ lệ của năng lượng tốt để mà chúng ta có thể đưa thức ăn của chúng ta ra ngoài thị trường. Okay. So if you go to next slide about fattening, so we have to keep in mind that daily gain during fattening period is not regular. You can see on the left graphic, at the beginning daily gain is a bit low, then it will go up until sexual maturity, and then it decreases. So it's not linear. If you want to, on this example, to reach an average of 1.5 kilos, you have to focus, for example, around 450 kilos. You have to target 165 grams per day to reach this average of 1.5 kilo per day. Dạ, và như anh chị nhìn thấy là trên cái bản đồ bên tay trái thì chúng ta sẽ thấy là cái tăng trọng của con bò nó không có đều, từ cái giai đoạn mà 300 kg cho đến cuối nó không có đều, mà nếu như chúng ta đặt ra một cái mục tiêu cho chúng ta là bình quân tăng trọng hàng ngày là 1.500 gram thì bắt buộc ở cái giai đoạn từ 300 kg cho đến hơn 400 kg, 500 kg chúng ta phải tăng cái tăng trọng nó lên tới 1.650 gram để chúng ta có thể đạt được cái mục tiêu mà chúng ta đã đặt ra. Okay, and the other important thing on the right graphic, you can see that conversion index is low at the beginning and high and maybe it's double at the end. That means that we have to start fattening as soon as possible and to go as fast as possible from the beginning, because this will be the cheapest growth we can succeed, we can do. Dạ, và như chúng ta thấy cái biểu đồ bên tay phải thì cái FCA ở cái giai đoạn đầu của giai đoạn vỗ béo nó thấp hơn, và càng về cuối giai đoạn vỗ béo thì cái FCA, tức là cái lượng thức ăn và chất khô trên 1 kg trên cái tăng trọng hàng ngày nó càng tăng lên. Cho nên để mà giảm bớt được cái chi phí và đạt được cái hiệu quả chăn nuôi tốt thì chúng ta phải tập trung vào để vỗ béo cho con bò của chúng ta, tập trung vào cái năng suất cho con bò từ ngay cái giai đoạn đầu tiên, tức là giai đoạn mà cái tỷ lệ mà FCA của nó còn đang thấp. Chúng ta sẽ tận dụng cái thời gian đó để giảm bớt cái chi phí chăn nuôi ạ. And yes, on the next slide, so on this slide, don't move, it's perfect. We have 3 main traps to avoid when we are fattening animals. The first one will be when animals are young is diarrhea, digestive problem. Then it will be respiratory problem when you mix animals from different farm in one groups. And the biggest one will be lack of energy in the diet. Dạ. Và các yếu tố mà ảnh hưởng xấu đến năng suất của con bò thịt, đến cái tốc độ tăng trọng thì nó sẽ có 3 yếu tố. Đầu tiên là bò của chúng ta bị tiêu chảy. Cái thứ hai đó chính là vấn đề hô hấp. Và cái vấn đề mà quan trọng nhất mà chúng ta thường hay gặp phải đó chính là cái nguồn năng lượng chúng ta cung cấp cho con bò hàng ngày nó bị thiếu. And on the next slide, diarrhea mainly due when animals are young, mainly due to, for example, coccidiosis or cryptosporidiosis or salmonella or something like that. And later on, when you mix animals, when you start to fatten them,
you have respiratory disease like flu, like virus, like pneumonia, like rhinite, who appear and decrease the daily gain of animals. And the cost may be huge because it can reach more than 120 euros per animals when you have this kind of disease. Yeah. Và các yếu tố mà đầu tiên đó là chúng ta sẽ nói về cái vấn đề tiêu chảy. Tiêu chảy thì ví dụ như là con bò của chúng ta nó có thể là thường là nó xảy ra vào trong cái giai đoạn đầu của quá trình mà chúng ta nuôi thịt. Nó có thể là do cầu trùng, có thể là do rotavirus hoặc có thể là do salmonella. Cái thứ hai đó chính là cái vấn đề hô hấp. Hô hấp thì sẽ có hô hấp trên và đường hô hấp trên và đường hô hấp dưới. Ví dụ như là viêm mũi, viêm phổi, viêm xoang chẳng hạn. Tất cả những cái này thì nó sẽ làm cho chúng ta là bị cái tỷ lệ. Và cái giai đoạn mà hô hấp thường nó sẽ xảy ra vào đầu cái giai đoạn của vỗ béo, tức là khi chúng ta bắt đầu chúng ta trộn đàn lại với nhau để chúng ta vỗ béo thì thường hay xảy ra cái vấn đề hô hấp. Và hai cái yếu tố này nó sẽ làm tăng cái tỷ lệ tử vong cũng như là cái chi phí về thú y, và đồng thời là cái hậu quả của nó là tương đối là lớn khi mà nó làm cho con bò của chúng ta bị chậm tăng trưởng từ 100 đến 250 gram trên ngày. Và người ta đã thống kê là cái chi phí mà chúng ta bị đầu tư, chi phí cho một con bò khi nó bị xảy ra những cái sự cố này cũng như thiệt hại là nó nằm khoảng cỡ 150 euro cho một con bò. And on the next slide. Okay, so to avoid diarrhea, it's a basic thing from the beginning. You have to avoid high density of animals. You have to respect good hygiene in the barns. Most of the time, barns are not clean enough. You just have to imagine that you have a baby at this age, and we must really take care about the sanitary problem in the barns. I think about humidity, about cleanness, ventilation, disinfection. It's very important to avoid diarrhea, and it's more true when you have a lot of calving in the same farm. Yeah. Và để làm các yếu tố mà nó làm tăng cái nguy cơ nhiễm bệnh thì chúng ta sẽ có như là mật độ cao, hay là khi mà chúng ta trộn lẫn đàn với những cái lứa tuổi khác nhau hoặc đến từ những cái trại khác nhau, hay là vấn đề vệ sinh kém, sát trùng không có kỹ, rồi chuồng của chúng ta bị ẩm thấp, độ thông gió nó kém, và cái khoảng thời gian trống chuồng chúng ta không có. Tất cả những cái yếu tố đó hay là chúng ta nuôi với cái mật độ là quá dày ở trong chuồng chẳng hạn, thì tất cả những cái yếu tố đó nó sẽ làm cho cái nguy cơ mà nhiễm bệnh nó cao hơn. And on the next slide, to succeed to prevent that diarrhea and respiratory disease, main things are management, housing, and vet science, because we have to boost and to do all what we can to enhance immunity of animals with natural or with medicine if animals are ill. But once again, respect of sanitary norm are very important to prevent those kind of disease. Yeah. Thì để phòng bệnh này thì chúng ta sẽ cần quan tâm tới những vấn đề như là quản lý chuồng trại, cái vấn đề khoa học, vấn đề thú y, và đặc biệt là chúng ta cần phải tăng cường cái khả năng phòng vệ tự nhiên cho con vật của chúng ta, là có thể chúng ta sử dụng những cái sản phẩm tự nhiên hoặc chúng ta sử dụng thuốc để mà tăng cường cái sức khỏe cho con vật. Và đồng thời một cái yếu tố cực kỳ quan trọng trong quá trình phòng bệnh đó chính là cái vấn đề vệ sinh và khử trùng chuồng trại. Đó sẽ là cái vấn đề rất là quan trọng để phòng bệnh. Okay, now, so we go quickly on sanitary aspect. Now, on next slide, we will go on formulation aspect. Next one again. So the main things is here you have on this slide different country. Maybe I can ask if you recognize the flag of each country. You have United States, Italy, Brazil, and the last one is, I always forget, Spain. You can see that in all those countries, protein is between 14.5%, between 14.5 and 15 in the diet, and energy is high between 0.95 and 1 UAV per animals, per density, density of energy is around 1. Thì ở đây là muốn đưa ra một số cái ví dụ về một số quốc gia như là Mỹ,
Tây Ban Nha, Brazil. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy là đối với mỗi quốc gia nó khác nhau về khẩu phần khác nhau, nguyên liệu khác nhau, và hàm lượng protein thì nó nằm ở khoảng cỡ là 14.5 cho đến 15, và năng lượng thì nó cũng có sự khác biệt giữa các quốc gia, ví dụ từ 0,95 USV cho đến 1 USV. And to realize that, you see that depending of the country, it is not always the same raw material or the same fodder to prepare the diet. It depends of the country, but always we will have to formulate a diet and also concentrate to reach this density of protein and density of energy. Yeah. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy là mỗi quốc gia họ sẽ tận dụng cái nguồn nguyên liệu của họ khác nhau, không một quốc gia nào không giống quốc gia nào hết, nhưng một điểm chung đó là tất cả đều phải xây dựng một cái công thức cho thức ăn đậm đặc, xây dựng một cái khẩu phần ăn cho con bò và tập trung vào cái protein và tập trung vào năng lượng. And here you have come back please. You have the level of energy between 0.95 and 1 UFV per kilos of dry matter, but we will also have to take care about the profile of this energy, because as you know, I think everybody of us knows that the main problem in ruminant all over the world is that we have to always fight against acidosis. This is the management pH we have to control, to give them as much as energy as possible without any acidosis problem. Yeah. Và ở đây thì chúng ta sẽ thấy là cái tỷ lệ mà năng lượng nó là từ 0,95 cho đến 1 USV trên 1 kg vật chất khô. Tuy nhiên nếu là chỉ nói về cái tổng năng lượng không thì nó chưa đủ, mà chúng ta cần phải nói về cái loại năng lượng mà chúng ta cung cấp cho con bò là gì. Cái vấn đề mà xảy ra chủ yếu ở trên bò, trên thú nhai lại, không chỉ riêng ở Việt Nam mà ở tất cả các quốc gia trên thế giới họ đều gặp phải, đó chính là cái vấn đề axit dạ cỏ. Và nếu như mà chúng ta cung cấp khi chúng ta cố gắng để kích thích cái sự tăng trọng thì chúng ta sẽ cung cấp càng nhiều năng lượng thì sẽ càng tốt. Tuy nhiên cái năng lượng đó chúng ta cần phải cung cấp mà nó vẫn phải đảm bảo được là cho con bò của chúng ta không bị axit dạ cỏ. Đó sẽ là cái vấn đề rất là quan trọng. So on the next slide, so the result will depend about a lot of things in a farm. Everybody knows that feed is not 100% of the solution. We have to take care about kind of management. We have to take care about kind of breeds. We have to take care about heat stress, weather management, nutrition, so the diet, and also quality and condition of slaughter. Dạ, và để xác định cái năng suất thì chúng ta cần phải nhớ đến các yếu tố liên quan. Đầu tiên là vấn đề quản lý chuồng trại, quản lý sức khỏe đàn bò. Cái thứ hai là vấn đề môi trường. Cái thứ ba là vấn đề dinh dưỡng. Và một vấn đề nữa là vấn đề di truyền. Và một cái vấn đề nữa là phải theo cái xu hướng của kinh tế cũng như là cái xu hướng của thị trường. Đó sẽ là những yếu tố mà nó ảnh hưởng, nó xác định về cái năng suất con bò thịt ạ. On the next slide, result of average daily gain will depend of many things, breed, sex, and genetic level. We can reach 1.1 kilos in average in Vietnam, about daily gain 1.1, 1.2, but we have also farm where the results are 0.8, and other where result will be at the best period 1.8, for example. So depending of the breed, depending of is it male or female, daily gain of female are lower, but they put more fat sooner, so we have to take care about that. Regarding the age, we have seen also that daily gain is not regular on all the period. You have peak of growth around sex maturity. Diet composition also will be very, very important. We already said that. Energy will be the main point to manage for fattening.
Dạ, thì nhưng mà năng suất cho bò thịt là gì và nó phụ thuộc vào các yếu tố nào? Thứ nhất là vấn đề giống, cái vấn đề giống và di truyền, thì hai cái vấn đề này nó sẽ quyết định một phần cái tăng trọng. Ví dụ như là cái giống mà hiện tại đang có cái tăng trọng tốt nhất đó chính là 1,8 cân trong một ngày, đó là cái giống mà đang có tốt nhất. Cái thứ hai là cái vấn đề giới tính là cái sự khác biệt giữa con bò cái và con bò đực. Ví dụ con bò cái thì tăng trọng của nó sẽ kém hơn con bò đực, nhưng mà cái tỷ lệ mà bị tích lũy mỡ của nó thì lại nhiều hơn con bò đực, cho nên khi chúng ta xây dựng cái khẩu phần thì chúng ta cũng cần lưu ý về cái vấn đề đó. Cái thứ tư là về tuổi, như hồi nãy ông có chia sẻ là cái tăng trọng của con bò thịt nó không có đều theo từng cái lứa tuổi, và thời điểm giết thịt thì thời điểm giết thịt sẽ phụ thuộc vào cái thị trường. Nhưng mà một cái vấn đề rất là quan trọng nữa đó chính là cái hàm lượng năng lượng chúng ta có ở trong khẩu phần như thế nào để đảm bảo được cái tăng trọng đó. Okay, and we are working on ruminants, so fodder will represent minimum 20% of the total dry matter intake, so the good knowledge of fodder will be very important. Dạ, một cái vấn đề đó chính là cỏ cũng sẽ là vấn đề rất là quan trọng, nó chiếm cái tỷ lệ rất là cao trong khẩu phần. If we speak about early period, the calf period is very, very important. So the important things from the start, good quality of colostrum and good health, good barns for quality of comfort of the animals will be really important. Ad libitum water also is very, very important. If we speak about milk production, for example, cows need 3 liters of milk to produce 3 liters of water to produce 1 liter of milk. So it's in normal condition. So it's very important to have good quality of water also. Sorry, can you repeat the percentage of the water to the milk before just you say for quality of the water? Sorry. I lost. You need cows needs 3 liters in average, 3 liters of water to produce 1 liters of milk. For the dairy cow, thì dinh dưỡng là đầu tiên đó, cái giai đoạn mà chăm sóc thú non, giai đoạn nó sẽ là cái yếu tố rất là quan trọng để chúng ta tạo cái tiền đề cho con vật của chúng ta sau này. Ví dụ như là bú sữa đầu, ví dụ như là môi trường thì nó phải ấm và có cái chất đệm, đó là yếu tố rất là quan trọng. Môi trường, không gian, và khi mà chúng ta chăm sóc con bê của chúng ta từ giai đoạn khởi đầu một cách thì nó sẽ tạo ra một cái tiền đề sau này cho con bê chúng ta phát triển tốt hơn. Và cái vấn đề uống nước thì là nước phải được uống tự do. Ở đây chúng ta chỉ nói về cái lượng nước cung cấp cho con bò phải tự do. Tuy nhiên chúng ta cũng cần lưu ý về một cái vấn đề đó là chất lượng nước Và ví dụ như ở trên bò sữa thì để sản xuất được 1 lít sữa thì nó cần phải có 3 lít nước uống đưa vào trong cơ thể. Okay. Next slide. On next slide, you can go at the end of this slide. You can see that daily gain, we already said, is not regular. We have to keep in mind that at the beginning, when they are young, animals' growth is done by muscle, and at the end, animal growth is done by fat. You can see at the beginning there is 26% coming from fat and 74% coming from muscle. And at the end, if you keep one more time, it will be 57 fat and 43 muscle. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy là chúng ta sẽ nói về cái trọng lượng, thì như hồi nãy chúng ta sẽ thấy cái tỷ lệ giữa mỡ, giữa thịt nạc và cái tốc độ tăng trọng có cái tỷ lệ với nhau. Ví dụ như ở giai đoạn đầu thì cái tỷ lệ mỡ thừa nó chiếm là 26% và tỷ lệ mà cơ nạc thì nó được 74%. Tuy nhiên về cuối các giai đoạn vỗ béo của chúng ta, tùy theo cái thời điểm chúng ta xuất thịt thì cái lượng mỡ nó tăng lên tới trên 50% và tỷ lệ nạc nó bị giảm xuống, nó chỉ còn có 43% thôi. Okay, next slide. Once again, daily gain is not regular, and what we have to keep in mind is that total dry matter intake will increase for sure, but the needs, the requirements in energy will increase faster than that. So
we are obliged to formulate or calculate the diet to increase density of the diet. Yeah. Và ở đây thì chúng ta sẽ thấy là về cái nhu cầu mà năng lượng ở trong khẩu phần ở trên con bò và cái nhu cầu và cái khả năng mà cái khẩu phần của chúng ta sẽ cung cấp được hàng ngày. Chúng ta thấy càng về cuối cái giai đoạn mà bổ béo á, thì cái nhu cầu về cái năng lượng nó sẽ càng tăng lên ở trên 1 kg vật chất khô. Tuy nhiên á, đó là lý do tại sao mà chúng ta cần phải điều chỉnh lại cái khẩu phần của chúng ta theo thời gian và theo trọng lượng của bò để đáp ứng được cái nhu cầu đó. Tại vì cái lượng mà thức ăn mà con bò nó ăn vào nó không theo kịp được so với cái nhu cầu năng lượng của con bò theo thời gian. So on next slide. Okay, everybody understand that we have to put as much as possible energy in the animals, but as we said before, we have to manage pH evolution in the rumen to avoid acidosis. So in formulation, we will work on specific nutrient to calculate carbohydrate or bypass carbohydrate to manage the place and the time of digestibility in the beef or in the cow. Dạ. Thì như hồi nãy là ông cũng đã có chia sẻ là chúng ta biết là để đạt được cái hiệu suất trên bò thịt thì chúng ta sẽ phải bổ sung thật là nhiều cái năng lượng mà chúng ta có thể. Tuy nhiên chúng ta cũng cần phải quản lý và ngăn ngừa những cái vấn đề xảy ra, đó là axit dạ cỏ. Thì bây giờ ông sẽ phân tích cho chúng ta là chúng ta cần phải quan tâm tới những cái yếu tố nào. Ví dụ như là cái yếu tố là cái carbon hydrate bypass, hoặc là carbon hydrate lên men nhanh, hay như là tinh bột bypass, hoặc là các axit béo. Okay, and we choose, as you know, I think, when animals intake TMR, the pH is the lowest 4 hours after intake. So we choose to measure this nutrient to control acidosis and pH evolution in the rumen. Dạ. Và chúng ta cũng biết là khi mà con bò nó ăn cái thức ăn TMA, khi nó ăn TMA thì trong vòng 4 giờ sau khi con bò nó ăn thì cái độ pH của nó sẽ bị thấp hơn, tức là nó sẽ bị giảm. Cho nên cái giai đoạn này thì khi mà chúng ta phối trộn cái công thức, chúng ta đưa cái khẩu phần thì chúng ta sẽ phải kiểm soát cái dinh dưỡng ở trong đó như thế nào để nó không ảnh hưởng đến cái vấn đề của con bò, không ảnh hưởng cái vấn đề axit dạ cỏ trong cái khoảng thời gian này. On the next slide, you can see that there is evolution between total dry matter intake and level of GLUF4. It means level of starch at 4 hours, digestible starch at 4 hours in the rumen. And you see that if you put too much quick starch, you will decrease total dry matter intake and you will decrease daily gain. Dạ. Và ở đây thì chúng ta sẽ thấy nếu chúng ta có thể tăng cái khẩu phần ngũ cốc vào trong khẩu phần. Tuy nhiên nếu như mà chúng ta tăng lên nhiều quá, tăng lên cái hàm lượng tinh bột mà hấp thu nhanh lên rất là nhanh, nhiều quá thì chúng ta sẽ làm giảm cái lượng mà con bò nó có thể ăn vào, tức là giảm cái lượng mà vật chất khô con bò có thể ăn vào. Khi mà chúng ta giảm cái lượng vật chất khô con bò ăn vào thì đồng thời là cái tăng trọng nó sẽ bị giảm. And on the right graphic, you can see answer to daily gain regarding the percentage of saturated fatty acid or unsaturated fatty acid in red, saturated fatty acid in black. So you can see that both of those products are efficient regarding daily gain, but saturated fatty acid, the most common one is palm oil, saturated palm oil or hydrogenated palm oil, are very efficient regarding daily gain. Dạ, thì và cái biểu đồ bên tay phải thì chúng ta có thể tăng cái lượng mỡ bằng cái cách là chúng ta bổ sung những cái axit béo bão hòa hoặc là axit béo không no. Tuy nhiên là người ta cũng nghiên cứu thì người ta cũng biết là cái axit béo bão hòa thì nó có rất là nhiều ở trong cái dầu cọ, và so sánh về cái tính hiệu quả thì nó hiệu quả hơn. So in formulation and in the diet calculation, we have for all kind of production, we have a norm to respect. For example, if we speak about fattening, maximum of total fat will be 6% in the diet.
4 in the rumen and 2 bypass fat. If not, you will, if you put too much fat in the rumen, you will increase the risk of acidosis. Dạ. Và khi mà chúng ta phối trộn cái công thức thì chúng ta có thể bổ sung những cái chất mỡ, cái này vào, chất béo này vào. Tuy nhiên chúng ta cần phải tuân thủ một cái nguyên tắc, đó chính là cái tổng cái lượng béo mà chúng ta cung cấp là nó chỉ tối đa là 6%, trong đó 4% là ở trong dạng cỏ và 2% là bypass. Nếu như mà chúng ta cung cấp cao hơn, nó không tuân thủ cái nguyên tắc tối đa này thì con bò của chúng ta sẽ có cái nguy cơ là bị nhiễm axit dạ cỏ. So on the next slide, you will see the problem link to acidosis. When you have acidosis, the papilla in the rumen decrease, and so digestibility in the rumen decrease. Dạ, thì ở đây chúng ta sẽ thấy một số cái vấn đề triệu chứng mà khi mà con bò của chúng ta bị nhiễm cái axit dạ cỏ, như là thiếu chất xơ, hay như là đi khập khiễng, hay như là có cái đường màu đỏ ở trên chỗ sừng. Nguyên nhân là có thể là do chúng ta cung cấp cái thức ăn, trong hình ảnh sẽ thấy là rất là nhiều cái tỷ lệ tinh bột, hay như là cái vấn đề phân sống. Thì những cái này nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới cái năng suất ạ. Previous one, I didn't finish. Okay, yeah. So to control the acidosis problem in the farm, because of lack of fiber, because too much carbohydrate in the diet, in formulation, you have to calculate the concentrate and to manage the profile of energy and the profile of protein to reduce as much as possible the risk of acidosis. Dạ, như chúng ta cũng thấy nếu như mà ở trại á, thông thường ở các trại á, thì khi họ cung cấp cái thức ăn thì họ cung cấp cái chất tinh bột rất là nhiều và cái chất xơ nó bị thiếu, và khi mà nó bị thiếu như vậy thì đồng nghĩa với cái vấn đề con bò của chúng ta sẽ bị axit dạ cỏ. Vậy thì chúng ta là những cái người dinh dưỡng tại nhà máy, khi mà chúng ta xây dựng cái công thức cho bò thì chúng ta cần phải lưu ý về cái loại cái loại protein, cái loại protein, hay là ví dụ như chúng ta cung cấp thiếu cái chất loại protein và năng lượng, cái tỷ lệ giữa protein và năng lượng như thế nào để ngăn ngừa được cái vấn đề mà axit dạ cỏ ở tại trại. Okay, so nutrients like carbohydrate, flash carbohydrate, I mean between 3 and 4 hours in the rumen. Nutrients like carbohydrate used in the rumen around 18 hours and bypass carbohydrate are very important to estimate in the diet and in the formula. Dạ, thì chúng ta có hai cái loại carbon hydrate là carbon hydrate flash, tức là nó sẽ được hấp thu trong vòng 3 đến 4 tiếng. Còn cái thứ hai là carbon hydrate room thì nó sẽ được hấp thu trong vòng 18 tiếng. Khi mà chúng ta xác định được cái tỷ lệ này cũng như là cái loại nào chúng ta cung cấp vào thì sẽ rất là dễ để cho chúng ta tối ưu hóa cũng như chúng ta xây dựng cái công thức. And when those points are well managed in formulation, you will be able to calculate the diet at the best price. In addition of that, when all those points are solved, you can use product like Energival, who will help to manage the speed of digestibility of starch. Yeah. Và khi mà chúng ta hiểu rõ về những cái vấn đề trong cái nguyên liệu, hiểu rõ về nguyên liệu của chúng ta, hiểu rõ về những cái nguồn nguyên liệu chúng ta cung cấp, cũng như là những cái nguồn chất dinh dưỡng mà chúng ta cung cấp vào trong khẩu phần, thì chúng ta sẽ có thể tối ưu hóa cái công thức của chúng ta theo cái hướng là cái giá tốt nhất và cái hiệu quả nhất, tương ứng với cái hiệu quả mà chúng ta đạt được. Thì bằng cái cách đó thì có một cái sản phẩm mà bên Mixscience xin được đưa ra, đó chính là Energival. Energival sẽ hỗ trợ chúng ta để xây dựng một cái công thức mà tăng cường cái khả năng chuyển hóa năng lượng ở trong khẩu phần. So okay. I let now Isabelle present Energival, and it will be a pleasure at the end to answer your question if you have. Dạ, bây giờ thì ông Yves xin được chuyển lời lại cho cô Isabelle, và ông sẽ rất là hân hạnh được quay trở lại cuộc nói chuyện ngày hôm nay để mà trả lời tất cả các câu hỏi của chúng ta. Cho nên tất cả quý vị có câu hỏi thì vui lòng cứ nhắn tin vào cái mục chat box sau của bài giới thiệu của cô Isabelle, thì ông Yves và cô Isabelle sẽ trả lời các câu hỏi của chúng ta. Okay, Isabelle. Thank you, Yves. Thank you, Ha. Hello, everybody. Do you hear me well? Yes, very well. Yeah. Yes, thank you. you. Isabelle xin gửi lời chào đến tất cả mọi người ạ.
So I'm very pleased to be with you today. I'm very happy to talk to you about Energival. So to illustrate what Yves just told you, I will focus quickly on metabolism and the way to use the concentrate in the diet. So when the animal eat the concentrate, it's high proportion of starch, and as he said, the starch is degraded in the rumen thanks the microorganisms, and the result is the production of volatile fatty acid like propionate and lactate. And those volatile fatty acid represent the energy that the animal can use to produce meat or milk, for example. It's from 60 to 80% of the energy that the animal can use. Thì như hồi nãy ông Yves có chia sẻ với chúng ta là để mà tăng cái hiệu suất bổ béo thì chúng ta trong cái khẩu phần chúng ta phải bổ sung nhiều cái năng lượng, mà để có được nhiều năng lượng thì xu hướng là chúng ta sẽ bổ sung tăng cái tinh bột vào đó, và tinh bột thì nó sẽ được lên men và phân giải ở trong cái dạ cỏ nhờ cái hệ vi sinh vật dạ cỏ. Tuy nhiên đồng thời với đó thì nó cũng sẽ sản xuất những cái axit béo bay hơi, ví dụ như là tăng cái lượng của propionate hay là lactate, và hai cái chất thì trong đó là khi mà nó sử dụng cái năng lượng để mà cho cái vấn đề sản xuất sữa hay là tăng trọng thì nó chiếm đến 60 đến 80%. So you see on the right of your screen that when you increase the part of concentrate in the diet, you decrease the pH. Sorry, so you decrease the pH. There is a link, in fact, between the part of concentrate in the diet and the pH in the rumen, because, as I said, it's a consequence of the production of volatile fatty acid. So in good condition, it's not a problem. But as we said, if you increase too much the quantity of concentrate and the part of the concentrate in the diet, you can decrease too much the pH and too quickly the pH, and the results could be, for example, lack of efficiency of the microflora in the rumen, problems of acidosis that Yves already speaking, and at the end, the decrease in terms of performance for the animal at the end. Và trên cái biểu đồ bên tay phải thì chúng ta sẽ thấy khi mà chúng ta bổ sung trong cái khẩu phần ăn của chúng ta, trong cái đậm đặc của chúng ta có cái hàm lượng tinh bột rất là cao, thì chúng ta sẽ thấy cái độ pH của nó bị giảm xuống rất là nhanh. Và khi mà cái độ pH của nó bị, nguyên nhân đó là do cái thứ nhất đó là, và khi đó thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp làm rối loạn cái quá trình lên men của những cái vi sinh vật dạ cỏ trong dạ cỏ. Cái thứ hai nó sẽ làm giảm cái độ pH xuống, và khi giảm độ pH xuống thì cái rủi ro về axit dạ cỏ ở trong là cao, và cùng với hai cái đó thì nó sẽ làm giảm cái hiệu suất của bổ béo cho bò thịt, giảm năng suất. Yes, so so what is important is, in fact, to control the degradability in terms of intensity and kinetics of the concentrate in the diet to support the energy metabolism. So, in fact, if we increase the part of energy in the diet, it could be not efficient if we increase too much, because it's not secured, and maybe the animal cannot use all this energy, additional energy, enough to produce milk or meat. Và ở đây thì chúng ta qua cái vấn đề đó thì họ tổng kết lại là khi mà chúng ta tăng cái năng lượng ở trong chế độ ăn, nó sẽ không hiệu quả nếu như mà cái việc tăng trưởng nó không được đảm bảo, cũng như là chúng ta cái sự chuyển hóa năng lượng bổ sung này nó không hợp lý và nó không tận dụng được để chuyển hóa năng lượng. So you understand that since the beginning of this presentation, the big challenge is in this context of increasing the needs in the modern breeds. As we use more and more energy, we have the risk to waste some energy and not have an unbalanced microflora, lower energy valorization. And on the other part, you have digestive problems and digestive risks. And that's why it's very important to control the carbohydrates degradability in the rumen and maintain a good comfort. That's why we developed Energival with Mixscience to act on this target.
Thì nắm biết được những cái thách thức trong cái vấn đề chăn nuôi bò thịt trong xu hướng hiện đại bây giờ. Ví dụ như chúng ta phải sử dụng sản phẩm giàu năng lượng, nhiều tinh bột, thì nó sẽ có hai cái rủi ro. Cái thứ nhất là cái nguy cơ cái năng lượng đó nó bị lãng phí khi mà cái hệ vi sinh vật dạ cỏ không cân bằng và cái giá trị mà năng lượng hấp thu được, chuyển hóa được thấp hơn cái giá trị năng lượng chúng ta cung cấp. Cái thứ hai là cái vấn đề nguy cơ về cái vấn đề tiêu hóa, như là thay đổi cái môi trường dạ cỏ, thay đổi cái hoạt động của hệ vi sinh vật dạ cỏ, rồi cái bệnh axit dạ cỏ chẳng hạn. Đó là những cái rủi ro, cho nên là cái nhiệm vụ của chúng ta là phải làm sao để kiểm soát được cái khả năng phân hủy năng lượng có ở trong khẩu phần, cũng như là giữ cho cái đường tiêu hóa của con bò nó khỏe hơn. Thì nắm bắt được cái nhu cầu đó, Mixscience đã phát triển một cái sản phẩm tên của nó là Energy Van. It's okay. Yes. So to reach this objective, we can rely on three complementary mode of action. That is the modulation of ruminal fermentation that enable to stabilize the pH of the rumen and at the end support the energy metabolism, to improve the energy conversion and secure the use of high density diets with high proportion of concentrate and increase the performance, growth performance for animals. Dạ, và hiệu quả của Energy Van là nó sẽ hoạt động một cách phối hợp với nhau, hiệp lực cùng với nhau để tạo ra những cái hiệu ứng, như là cái thứ nhất là biến đổi cái sự lên men của dạ cỏ, cái thứ hai là ổn định cái độ pH dạ cỏ và hỗ trợ trao đổi năng lượng. Bằng cái cơ chế đó thì nó sẽ cải thiện cái năng lượng chuyển đổi được, tức là tăng cái lượng năng lượng hấp thu được cho con bò. Cái thứ hai là đảm bảo được cái khẩu phần ăn của con bò nó giàu dinh dưỡng và đồng thời là kích thích tăng trưởng ạ. And the mode of action that I just explained you relies on a specific blend of raw materials that works into synergy, the blend of essential oils, of mineral salts and spices that enables to reach good performance and the good valorization of the energy in the diet. Dạ, và thành phần của Energy Van là bao gồm có tinh dầu, có muối khoáng và có chất gia vị. Thì tất cả những cái này nó sẽ kết hợp đặc biệt tạo nên một cái hiệu quả hiệp lực là tăng cường cái hấp thu dinh dưỡng trong dạ cỏ và tăng hiệu suất ạ. And to summarize all the mode of action, when the animal eats the feed in which is included the energy valve, there is till the intake better salivation for the animal, and the other action of the product is in the rumen, and as I said, is to decrease the activity of amylolytic flora, that the amylolytic flora degrade starch in the rumen. And when you decrease the activity of this flora, you also decrease the share of and the production of propionic acid, and it permits to stabilize the pH and at the same time increase the activity of cellulolytic flora and globally the ruminal fermentation to have more nutrients available at the end in the gut for the animal to varise and produce more. Yeah. Thì ở đây là cái cơ chế hoạt động của Energy Van là khi mà con bò nó ăn cái thức ăn có cái Energy Van vào thì nó sẽ tăng cái sự tiết nước bọt, tăng cái sự nhai lại của con bò. Bằng cái cơ chế là tăng cái quá trình tiết nước bọt cũng như là nhai lại đó thì nó sẽ giảm cái sự phân giải, giảm đi cái axit propionic hay là cái hệ vi sinh phân giải cái tinh bột này, đồng thời nó tăng lên cái độ ổn định độ pH cho dạ cỏ, tăng cái lượng vi sinh vật phân giải cái chất nấm mốc cũng như là tăng cái sự lên men dạ cỏ. Bằng cái cơ chế này thì cái khả năng mà cung cấp chất dinh dưỡng, tức là con bò nó hấp thu được nhiều cái dinh dưỡng có sẵn trong khẩu phần nó nhiều hơn. And to conclude, just on this part, when you have better digestive comfort, you have a better use of the nutrient ingested, and at the end, a better average daily gain. That is very important, as Yves said at the beginning of this webinar. Dạ, thì khi mà con bò của chúng ta nó hấp thu được cái dinh dưỡng nó nhiều hơn thì nó sẽ sử dụng cái chất dinh dưỡng được nhiều hơn thì tăng trọng của nó sẽ cao hơn. Đó là cái yếu tố mà cái mục tiêu chủ yếu của chúng ta trong quá trình vỗ béo bò thịt, đó chính là cái vấn đề tăng trọng.
So on the next slide, you see that there is two possible use of the product. When you formulate a feed, for example, you can use it as well for top feeding or optimization way. So for top feeding, you just add directly Energival in your feed without changing the formulation, and the benefits is the fact that you can have a distinction in your product range to have high technicity products, and for the farmer at the end there will be better performance and a good return on investment. Dạ, thì có cách sử dụng thì sẽ có hai cách sử dụng. Đầu tiên chúng ta tại trại chúng ta sẽ bổ sung trực tiếp vào trong TMA, vào trong khẩu phần ăn cho ăn sẵn để tăng cái hiệu suất, tức là tăng cái khả năng tăng trưởng của con bò, tăng trọng lên. Và cách thứ hai là chúng ta sử dụng tại nhà máy, thì chúng ta sẽ sử dụng theo cái xu hướng gọi là tối ưu hóa, tức là chúng ta sẽ giảm cái chi phí thức ăn đậm đặc, giảm cái chi phí thức ăn đi. Tuy nhiên là chúng ta với cái hiệu suất, cái năng suất chúng ta vẫn duy trì, tức là đó là sẽ là hai cái cách để chúng ta có thể sử dụng cái sản phẩm này. And for the optimization way, you need to, in fact, reformulate your feed concentrate and to adapt the formulation by adding Energival. And the benefits is to decrease your feed concentrate costs. You will have the same performance for the farmer. There will be a better feed costs as well, but for same performance. And just to remind you, the dosage of the product is depending on the live body weight of the animal. So we recommend 3 grams for 100 of kilograms of body weight per day. Dạ, và cô nhắc lại về cái cách sử dụng cũng như về cái liều lượng ạ. Về cái liều lượng thì nó sẽ phụ thuộc vào cái trọng lượng của con bò. Thì cái liều đang khuyến cáo từ bên Mixscience nó là 3 gram trên 1 kg thể trọng trong một ngày. Okay, so I will present you in vivo trials. The first one is at Mixscience Research Center. It's our private center to test our products. It was a trial on 80 animals that was separate. That was in 3 groups. The first group was the control group. We have a group with Energival and another group, sorry, and another group with the same quantity of animals that have a higher energy diet. You can see that on the bottom of your screen. In fact, the first 2 groups, even the Energival group, have energy value of the diet around 85 UFV, and the third group with high energy is around 95 UFV. So we compared those 3 groups, and the results we reached was very good. At the same time, sorry, I let you translate. It's okay, dạ. Dạ, và ở đây thì cô Isabelle sẽ chia sẻ với chúng ta về một cái thử nghiệm được thực hiện trên 80 con bò đực Coudray, và cái thời gian mà chúng ta làm thử nghiệm đó sẽ là từ lúc cái lứa tuổi bò là 200 tầm cỡ 9 tháng, tức là 270 ngày, và chúng ta sẽ làm thử nghiệm cho nó gần trong vòng 10 tháng. Chúng ta sẽ cân bò hàng tháng. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy là cho 3 nhóm. Đầu tiên là đối chứng, với cái tỷ lệ chúng ta sẽ tương ứng với nhau về trọng lượng, về ngày tuổi cũng như là về protein, là sẽ tương ứng với nhau cho 3 nhóm. Tuy nhiên nhóm đối chứng sẽ có cái lượng năng lượng là 85 UFV, và đối chứng cộng với lại Energival là cũng là 85 UFV, và chúng ta sẽ có một nhóm thứ 3 là nhóm giàu năng lượng, tức là sẽ tăng năng lượng lên là 95 UFV. So the pH was also measured during this trial, and you see that we reached to increase the pH as well, the average pH, and also the minimal pH, thanks to Energival comparing to the control group, because we reduce the high degradability of starch in the diet, so we reduce high drops of pH and at the same time risk of acidosis. Yeah. Thì ở đây là đầu tiên là tại vì ở trong cái thử nghiệm này thì chúng ta có những cái dạng cỏ giả định, cho nên chúng ta
giám sát được cái độ pH của dạ cỏ. Chúng ta sẽ thấy đối chứng so với đối chứng thì độ pH được tăng lên trong dạ cỏ. Ví dụ như là 0,17 cho cái giá trị pH, hay như là giá trị pH tối thiểu thì chúng ta tăng lên được 0,35 điểm. Bằng cái cách mà tăng cái độ pH lên như vậy thì chúng ta sẽ ngăn ngừa được cái nguy cơ mà bị nhiễm axit dạ cỏ. So for the results on average daily gain, you see that the Energival group reached quite 100 grams per day of average daily gain more. Of course, the third group with very high energy, more energy in the diet, reach better performance. But you see that in terms of return on investment and the cost of the diet, you will have more. The diet of the third group will be the cost will be higher, and we have a risk of digestive problems like acidosis, as I said. As well, if you use the same diet as the control group and you had only Energival, you reach a very better performance. And you see the energy response in the blue line. You see that more you have energy in the diet, more you have performance. And this result validates the use in reformulation and optimization for Energival in the diet. Yeah. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy là về cái mức tăng trọng hàng ngày. Thì đối với lô đối chứng, so sánh giữa cái Energival và lô đối chứng thì chúng ta tăng trọng được gần 100 gram một ngày. Còn ở lô mà giàu năng lượng thì chúng ta tăng trọng được là 177 gram một ngày. Tuy nhiên nếu như mà chúng ta đưa lên một cái bàn cân về kinh tế để chúng ta so sánh về cái hiệu suất kinh tế, thì cái chi phí mà chúng ta phải bỏ ra để đầu tư cho cái năng lượng cao ở trong cái khẩu phần đó, mặc dù là cái tăng trọng của nó cao hơn, tuy nhiên là cái hiệu suất kinh tế nó không bằng so với lô đối chứng mà chúng ta sử dụng thêm Energival. Đó là cái thứ nhất là về hiệu suất kinh tế. Và cái thứ hai, như là ông Yves cũng có chia sẻ và cô Isabelle cũng có chia sẻ, để cung cấp được cái năng lượng cao trong khẩu phần thì chúng ta sẽ phải sử dụng nhiều cái tinh bột, và khi đó thì cái rủi ro về axit dạ cỏ nó cũng sẽ tăng lên. Cho nên là cái lựa chọn về Energival sẽ là cái lựa chọn tối ưu hơn so với việc chúng ta cung cấp giàu năng lượng trong khẩu phần. Yes. So this resulted in an energy value to be assigned to the product, and here is an example of a simulation we made for a client in Martinique. Mixscience made first 2 days to analyze the interest of the product in fattening production, and during farm visits we validate that Energival could be used regarding the diet and the kind of raw materials that were used and the way they use it. So the team for Mixscience made new formulation proposal with Energival to the customer. Yeah. Thì đây là một cái áp dụng thực tế mà Mixscience đã làm ở Martinique trên một nhà máy. Nhà máy này thì sản xuất là 30.000 tấn trên một năm, trong đó là có 4.000 tấn dành riêng cho thú nhai lại, chủ yếu là bò thịt và cừu. Thì đầu tiên là họ sẽ nghiên cứu và phân tích những cái lợi ích của cái sản phẩm này đối với cái việc vỗ béo bò thịt. Sau đó là có cái sự thăm trại, làm thử nghiệm tại trại, đánh giá trại, làm thử nghiệm tại trại bằng cách bổ sung 3 gram Energival vào trong khẩu phần với trên cái tỷ lệ là 100 kg thể trọng. Và sau đó là đội ngũ của Mixscience sẽ làm việc trực tiếp với lại nhà máy để xây dựng một cái công thức mới bổ sung thêm cái Energival. And with the simulation and all the formula, the analysis was made formula per formula. We can reach a difference more of 26,000 euros per year thanks to the reformulation and the use of Energival in all the formulas. And as I said just before, this is a gain in terms of feeding costs. And there is no difference in the field. There is the same performance thanks to the product, even if you decrease. Và trong quá trình làm thử nghiệm thì từng công thức sẽ được phân tích một cách kỹ lưỡng tất cả những cái yếu tố như là về dinh dưỡng hay như là về chi phí. Và sau khi tổng kết lại cái thử nghiệm này thì chúng ta đánh giá được cái lợi nhuận là 26.000 euro trên một năm. Thật sự là một cái lợi nhuận mà rất là lý tưởng, đúng không ạ? Nó khoảng cỡ là trên 700 triệu của chúng ta, Việt Nam đồng chúng ta. Và một cái đặc biệt là sau khi mà họ làm những cái thử nghiệm này thì họ cũng đánh giá tại trại, và tất cả những cái yếu tố về năng suất của trại là không có sự thay đổi, vẫn duy trì. Cho nên là điều này nó chứng minh được cái hiệu quả của Energival trong cái vấn đề là tối ưu hóa công thức ạ.
you can skip the 3 slides, the next 3 slides. And I will Mr. Cường. Continue, Cường ơi. Đi tiếp, Cường ơi. Yes, and I wanted to tell you about trial on dairy cows. You can skip again. Xuống tiếp, Cường ơi. Yes, and again. Yes, it's a good one. So it's to show you that the energy valve also can be used, of course, for dairy cattle. This was a trial made also to Mixscience Research Center with 2 groups of dairy cows. That was a good repartition between the 2 groups, and they were supplemented with energy valve in top feeding. So without any reformulation, and I just see you just after that we increase the performance. Thì ở đây là mặc dù là cái chủ đề của chúng ta hôm nay là trên bò thịt, nhưng mà cô Isabelle cô cũng xin một vài phút để cô chia sẻ về cái hiệu quả của Energy Van trên bò sữa. Khi mà Mixscience đã làm cái thử nghiệm này trong vòng 6 tuần tại trung tâm nghiên cứu của Mixscience tên là MRC, trên 2 nhóm đối chứng là mỗi nhóm là có 30 con bò sữa và được chia đồng đều với nhau về ngày cho sữa, sản lượng sữa cũng như là hàm lượng chất béo và protein có trong sữa. Và sản phẩm này sẽ được bổ sung trực tiếp vào trong khẩu phần tại trại, cho nên với cái liều lượng là 15 gram cho một con trên một ngày. So here in this slide you see that we increase by 1 kilo the quantity of energy corrected milk. If you don't know what it is, it's a milk that is corrected regarding the quality as protein and fat content in the milk. Yes. So with this correction, we reach 1 kilo of milk more per animal per day, and without changing the quality of the milk, no change in the fat content, and no change on the protein content, and no body condition loss. That is very important for the animal. Và ở đây thì chúng ta sẽ thấy cái hiệu quả là Energy Van sẽ giúp con bò sữa của chúng ta tăng được thêm 1 kg sữa trong một ngày, mà nó vẫn duy trì được cái hàm lượng chất béo và hàm lượng protein, hàm lượng khô béo có ở trong sữa, và đồng thời là cái thể trạng của con bò vẫn được duy trì ở cái thể trạng tốt, nó không ảnh hưởng gì đến ạ. And the products have a good return on investment that was calculated on French context, but we validate the interest of the product in each country. So to conclude on this part and for this webinar, as Yves said also till the beginning, to maximize performance in beef production, as he said at the beginning, of course, health is very important to avoid digestive problems, respiratory issues, for example. But nutrition and the formulation of the diet of feed concentrate, etc., is very important to balance as well energy and protein in the diet. And you can use solutions for feed efficiency, like Energy Val for high starch diets. Thì ở đây là chúng ta sẽ thấy là cái hiệu của Energy Van sẽ giúp chúng ta tối đa hiệu suất trong chăn nuôi bò thịt, ngăn ngừa để chúng ta cung cấp nhiều cái dinh dưỡng tốt hơn, cân bằng lại cái chế độ dinh dưỡng cho con vật của chúng ta bằng chế độ năng lượng và chế độ protein. Thì giải pháp sử dụng nó là để chúng ta sử dụng cái năng lượng nó hiệu quả hơn ạ. Cường ơi, chắc bây giờ là em sẽ mở một cái video của sản phẩm này để mọi người hiểu thêm về sản phẩm, cũng như là chúng ta thay đổi không khí một chút xíu ạ. Tại vì từ nãy giờ chắc là mọi người nghe ông Yves và cô Isabelle nói là cũng lâu rồi đúng không? Cho nên là chúng ta sẽ thay đổi không khí một chút xíu. Và sau cái bài trình bày của cái video này thì cũng xin được trân trọng kính mời anh Hoàng Ngọc Trí Thức, là đại diện nhà phân phối của Mixscience bên mảng nhà máy, sẽ có đôi lời chia sẻ cùng với lại khách hàng ạ. Energy Van cung cấp năng lượng đáng có. Tại Việt Nam, nhu cầu tiêu thụ thịt bò đang gia tăng nhanh chóng. Trong 5 năm gần đây, sản lượng thịt bò đã tăng 10%, nhưng nguồn cung trong nước mới chỉ chiếm 30%. Đây chính là cơ hội để ngành chăn nuôi bò thịt phát triển và chuyển đổi mạnh mẽ. Tuy nhiên, ngành chăn nuôi bò vẫn đang gặp nhiều khó khăn. Một trong những nguyên nhân chính là khả năng hấp thụ dinh dưỡng ở bò kém,
khiến hiệu quả tăng trọng không đạt mong muốn. Người chăn nuôi đã phải tăng thêm dinh dưỡng bằng các nguồn thức ăn giàu đạm, năng lượng, khoáng chất. Nhưng điều này lại gây nên các rủi ro tiêu hóa, tiêu tốn chi phí dẫn đến giá thành sản xuất tăng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến lợi nhuận. Để giải quyết vấn đề và tăng sức khỏe cho vật nuôi, các chuyên gia tại Trung tâm nghiên cứu Mixscience đã mang đến một sản phẩm mới chính là EnergyVan. EnergyVan là thức ăn bổ sung dành riêng cho thú nhai lại. Một giải pháp thân thiện với môi trường được tạo ra từ hỗn hợp các loại tinh dầu, gia vị và muối khoáng. Sản phẩm đã được kinh doanh hiệu quả tại nhiều quốc gia như Pháp, Nga, Brazil, Tây Ban Nha và đến Việt Nam vào tháng 7 năm 2021. EnergyVan hoạt động theo cơ chế. Sau khi bò ăn thức ăn có chứa EnergyVan, thành phần gia vị sẽ làm tăng tiết nước bọt và sự nhai lại. Từ đó dẫn đến giảm sự hình thành hệ thực vật amylolytic và axit propionic, giúp cho dạ cỏ ổn định độ pH. Phần tinh dầu và muối khoáng thúc đẩy sự phân giải chất xơ, cải thiện quá trình lên men tổng thể để nâng cao sự hấp thu dinh dưỡng sẵn có trong khẩu phần. Cơ chế này giúp cho động vật sử dụng hiệu quả các chất dinh dưỡng, tăng ADG, đồng thời tạo ra sự thoải mái cho đường tiêu hóa. Qua nhiều giai đoạn thử nghiệm, EnergyVan đã chứng minh được hiệu quả của mình. Trên bò thịt, tăng trọng thêm 100 gram một ngày so với nhóm đối chứng. Trên bò sữa, sản lượng sữa tăng thêm 1 kg một ngày, không ảnh hưởng đến ECM, tỷ lệ protein và chất béo trong sữa. EnergyVan có thể sử dụng từ lúc bò bắt đầu ăn, kéo dài suốt quá trình nuôi. Chúng được trộn trực tiếp với khẩu phần hỗn hợp TMR hoặc được thêm vào ở giai đoạn xây dựng công thức. Liều sử dụng: tại trại, trộn với khẩu phần hỗn hợp 3 gram trên 100 kg thể trọng một ngày. Tại nhà máy thức ăn, trộn 1,5 đến 3 kg sản phẩm trên 1 tấn thức ăn. Với khả năng gia tăng hiệu quả sử dụng thức ăn, EnergyVan giúp đàn gia súc hấp thụ nguồn năng lượng đáng có, từ đó giảm tối đa chi phí cho người chăn nuôi. Sản phẩm EnergyVan được nhập khẩu trực tiếp từ Pháp và được cấp phép lưu hành tại Việt Nam. Dạ, xin cảm ơn video của EnergyVan và bây giờ xin được mời anh Hoàng Ngọc Trí Thức ạ. Cường ơi, em mở microphone cho anh Thức với. Ok rồi đấy ạ. Okay. Anh có thể thử mở được ạ. Kính thưa ông Nguyễn Xuân Dương, Phó Chủ tịch Hội Thức ăn chăn nuôi Việt Nam. Kính thưa quý thầy cô, quý khách mời, quý khách hàng tham dự chương trình hội thảo trong buổi chiều ngày hôm nay. Với nhu cầu lương thực thực phẩm ngày càng gia tăng, do đó chăn nuôi Việt Nam đang rất là quan tâm, chú trọng đến việc phát triển thị trường bò tại Việt Nam như ông Nguyễn Xuân Dương đã chia sẻ. Và để đáp ứng được nhu cầu cho chăn nuôi bò, đó là phải cải thiện được tăng trọng trên bò, đó là vấn đề các trang trại, những người chăn nuôi đang rất là quan tâm. Nắm bắt được cái nhu cầu đó thì Mixscience đã nghiên cứu và cho thị trường sản phẩm EnergyVan để giúp thú tối ưu hóa dinh dưỡng và cải thiện tăng trọng, cũng đã có mặt ở tại Việt Nam vào tháng 7 2021 vừa qua. Đồng hành với Mixscience ASEAN tại Việt Nam, công ty TÂN HemU QUÍ với hơn 11 năm kinh nghiệm trong ngành thức ăn chăn nuôi, cùng với kinh nghiệm phát triển các sản phẩm của các tập đoàn lớn trên thế giới, cũng đã được lựa chọn để phân phối sản phẩm EnergyVan tại Việt Nam. Công ty TÂN HemU QUÍ với phương châm đổi sự tận tâm lấy sự tin tưởng sẽ là cầu nối giữa nhà sản xuất, người chăn nuôi nhằm đem lại các giải pháp tối ưu, giảm giá thành thức ăn, tăng hiệu quả, tăng lợi nhuận trong chăn nuôi bò thịt. Và TÂN HemU QUÍ cũng rất là mong muốn được quý khách hàng tiếp tục ủng hộ và sử dụng sản phẩm EnergyVan trong thời gian sắp tới. Thay mặt công ty TÂN HemU QUÍ kính chúc quý đại biểu, quý thầy cô, quý khách mời, quý khách hàng thật nhiều sức khỏe và thành công. Xin cảm ơn ạ. Dạ, xin được cảm ơn anh Thức rất là nhiều ạ. Và bây giờ thì để thay đổi không khí một chút xíu nữa thì bên Mixscience sẽ tổ chức một chương trình gọi là mini game. Tất cả chúng ta sẽ cùng chuẩn bị trên màn hình. Bạn Cường sẽ chia sẻ trên màn hình 3 câu hỏi và với mỗi một câu hỏi thì sẽ chỉ có một người chiến thắng thôi ạ. Chỉ có một người chiến thắng, người nào trả lời đúng và nhanh nhất sẽ là người nhận được phần thưởng của Mixscience. Cho nên là tất cả mọi người hãy chuẩn bị. Cường ơi, em chuẩn bị để cho tất cả mọi người cùng tham gia vào mini game này nhé. Và mini game này sẽ chỉ kéo dài rất là nhanh. Sau mini game này thì chúng ta sẽ đến phần đặt câu hỏi và các chuyên gia chúng ta sẽ trả lời. Mọi người đã sẵn sàng chưa ạ? Ok, Cường ơi.
Ok, lên rồi đấy ạ, các anh chị nhanh tay nha. Wow. Rồi. Mọi người nhìn thấy câu hỏi chưa ạ? Wow, 100% các anh chị trả lời đúng luôn. 92%. Wow. 92% trả lời Vậy đúng. là chứng tỏ là ngày hôm nay là cô Isabelle là chia sẻ về thông tin về sản phẩm rất là đúng, cho nên tất cả mọi người chúng ta đa số chúng ta đều trả lời rất là tốt. Câu hỏi số 2 ạ, xin mời. Hơn 60 anh chị đã trả lời rồi đấy. Ok. Kết quả trên màn hình đây ạ. Chắc là ai cũng trả lời đúng. Vẫn có người chọn Mỹ vào Việt Nam này. Wow. Ok, và bây giờ là chúng ta sẽ đến với câu hỏi thứ 3, là câu hỏi cuối cùng và cũng sẽ là một câu hỏi quan trọng nhất, và phần thưởng của nó cũng sẽ là lớn nhất ạ. Phần thưởng của nó sẽ gấp đôi 2 câu hỏi vừa rồi, cho nên các anh chị hãy suy nghĩ cho kỹ và hãy bấm nút thật nhanh và thật chính xác để nhận được phần thưởng này nhé. Xin mời câu hỏi số 3. Bên này ăn sao kêu miệng ăn. Hả? Ăn cho mẹ ăn. Mẹ ăn là có xúc xỉu không? Lưu ý là tất cả mọi người của Mixscience là không được trả lời câu hỏi nha. Ở trên màn hình ạ, rất nhiều lựa chọn. Hòa công bố đáp án luôn đấy chị Hòa. Mình sẽ công bố đáp án bây giờ à? Dạ, chị công bố đáp án luôn cho mọi người nghe đi. Rồi mình sẽ tổng hợp lại cái người chiến thắng nhé. Bây giờ thì mình sẽ công bố đáp án trước, và sau đó thì bạn Cường bên ban tổ chức sẽ cần phải kiểm tra lại xem là ai sẽ là người trả lời đúng và nhanh nhất để nhận được phần thưởng của Mixscience. Cho nên mình sẽ công bố đáp án. Câu hỏi đầu tiên là Energy Van tác động vào bộ phận nào của cơ thể bò? Thì sẽ có câu thứ nhất là tai, dạ cỏ, não và phổi. Câu trả lời đúng là dạ cỏ, và phần thưởng cho câu hỏi này là 25 kg Energy Van miễn phí. Chúng ta sẽ cùng chờ đến cuối chương trình để xem vị khách hàng nào may mắn nhận được phần thưởng này nha. Câu hỏi số 2 là Energy Van được sản xuất từ đâu? Thì hồi nãy mình có nghe thấy bạn Cường nói là có một số khách hàng trả lời là sản xuất tại Việt Nam hoặc là tại Mỹ. Nhưng mà xin trả lời là câu hỏi này là Energy Van sẽ được sản xuất tại Pháp và được nhập khẩu trực tiếp nguyên kiện, nguyên bao 25 kg từ Pháp về. Cho nên là khi chúng ta mua Energy Van chúng ta sử dụng, chúng ta hoàn toàn có thể tự tin và yên tâm về chất lượng. Câu hỏi này thì phần thưởng cũng sẽ là 25 kg Energy Van miễn phí cho khách hàng. Và câu hỏi số 3 là câu hỏi này khó hơn, cho nên phần thưởng cũng cao hơn, là phần thưởng của chúng ta sẽ được gấp đôi là 50 kg Energy Van miễn phí. Thật sự là tôi cũng rất là hồi hộp để mong chờ là vị khách hàng là sẽ nhận được cái phần thưởng này, sẽ trả lời đúng và nhận được, để xem là hôm nay cô Isabelle chia sẻ với chúng ta về cái sản phẩm này chúng ta đã hiểu rõ nó chưa để trả lời nó. Mục tiêu chúng ta sử dụng Energy Van là gì? Cái thứ nhất là cải thiện hấp thu protein trong khẩu phần. Cái thứ hai, ngăn ngừa bệnh toan huyết trên bò. Thứ ba là tăng năng lượng bypass. Và thứ tư là tăng năng suất sữa và giúp đường tiêu hóa ổn định hơn. Thì câu trả lời thứ tư, tăng năng suất sữa và giúp đường tiêu hóa ổn định hơn sẽ là câu trả lời đúng. Và bây giờ chúng ta sẽ đi sang phần câu hỏi và trả lời. Thì tí nữa ông Jezulu sẽ công bố người chiến thắng vào cuối chương trình ạ. Ok, chúng ta đã có được một số câu hỏi.
Okay, Isabelle and Yves, do you ready to answer the question from our guest today? Dạ micro. Cường ơi, em mở micro cho Isabelle và Yves dùng chị. Yeah, sorry. Sorry, because we have the trouble before, so we have to. Sorry. It's okay now. Dạ, câu hỏi ạ. I think it is already by the registration. We have 5 questions for you, I think. Yes, and I transfer 4 or 5 questions, so I let Yves answer one by one if you want, or if you want to ask, talk in Vietnamese first. Okay. I start by coccidiosis, vaccine about coccidiosis. The question you sent to me. Usually there is no vaccine for coccidiosis. We give coccidiosis. We give product like decoquinate, monenzine, sulfadimetoxin to animals in the feed to avoid coccidiosis, or essential oils also can be useful to prevent. But usually it's done around weaning. Yeah. After the animals are older, they have their own immunity. Dạ, cái câu hỏi đầu tiên là có một vị khách hàng đã hỏi về cái vấn đề kiểm soát vaccine cho cầu trùng, thì ông Yves ông trả lời là rất là tiếc là bây giờ chúng ta không có cái vaccine cho bệnh cầu trùng này, cho nên chúng ta có thể sử dụng một số cái sản phẩm như là Mixscience hay như là tinh dầu để chúng ta đưa vào trong thức ăn để hỗ trợ ngăn ngừa cái vấn đề cầu trùng xảy ra trên bò. Và ông lưu ý là bò sữa thì cầu trùng ở trên bò thì nó chỉ xảy ra vào cái giai đoạn đầu của quá trình nuôi thịt thôi, nên chúng ta chỉ cần lưu ý vào giai đoạn đầu. Tới giai đoạn sau thì khi con bò của chúng ta nó lớn hơn và sức đề kháng của nó mạnh hơn thì nó sẽ tự chống lại được cái vấn đề cầu trùng này. And there was several questions about kind of diet we have to propose for fattening. It's difficult to answer very quickly, but it depends of the fodder. If you have straw, rice straw and concentrate, or if you have grass or corn silage. So it is very difficult to answer like that, but in average, you will look protein density around 15 and 16%, and energy concentration will be, as we saw on the slide, between 0.95 and 1 UFV per kilos of dry matter. Yeah, và có một cái câu hỏi. The question was in kilocal. In kilocal, let's say over 1,750 kilocal. 1,750 kg. Dạ, có một cái câu hỏi là hỏi về cái khẩu phần, cái hàm lượng dinh dưỡng như thế nào để phù hợp đối với lại bò thịt, thì nó sẽ phụ thuộc rất là nhiều vào những cái hàm lượng chất xơ mà chúng ta cung cấp cho con bò, ví dụ như là rơm khô, ví dụ như là cỏ, ví dụ như là bắp ủ chua, nó phù hợp rất là nhiều. Nhưng mà công thức về chung thì họ thường hay là cái lượng hàm lượng protein nó sẽ là 15 cho tới 16%, và hàm lượng năng lượng thì nó sẽ là 95 USV. Thì ở đây anh này có hỏi là về kg calo thì nó sẽ là 1.750 kg calo trong 1 kg vật chất khô, thì để đảm bảo được cái hiệu suất. Và đồng thời là trong quá trình nghiên cứu thì trong quá trình đăng ký thì cũng có một số anh chị đã hỏi một số cái câu hỏi rất là hay ở trong cái phần đăng ký, cho nên là có thể là ông Y cũng sẽ tiếp tục ông trả lời các cái câu hỏi đó. If maybe you can answer 5 questions in the when the guest registration in the slide I send you. I will. I finish to answer what another thing. Okay, you have nutritional value, which are very important, but you have also stability of the diet and stability in the time, and also feed must be given ad libitum. Always animals must be able to eat. Dạ, và chúng ta nói về cái vấn đề dinh dưỡng là đầu tiên là chúng ta cần phải tập trung vào cái vấn đề dinh dưỡng. Cái vấn đề thứ hai là chúng ta cần phải đảm bảo được cái tính ổn định của thức ăn, tức là ổn định của dinh dưỡng mà chúng ta cung cấp. Đó là cả hai cái yếu tố chúng ta cần phải lưu ý. Okay, so the question is... Okay? Yes. Okay, the question you sent to me was how about the diet of beef? So I answer
regarding protein and energy. To reach a target of 1.4 kilo per day, so for sure you need a high level of energy in the diet, and feed must be given ad libitum, also in a good balance. Feed is not everything. The quality of the balance is also very important. Dạ, thì cái câu hỏi của anh này là hỏi là làm như thế nào để mà con bò của mình đạt được cái tăng trọng là 1,4 kg trong một ngày. Thì ông cũng trả lời là như hồi nãy ông cũng có chia sẻ về hàm lượng protein và hàm lượng năng lượng có ở trong khẩu phần. Tuy nhiên nó cũng sẽ phụ thuộc rất là nhiều vào những cái chất xơ mà chúng ta cung cấp cho con bò, nó cũng phụ thuộc, chứ còn thức ăn không thì chưa thể nào mà giải quyết được để mà chúng ta đạt được cái tăng trọng đó, nó sẽ có nhiều yếu tố. Nhưng mà ông cũng như hồi nãy câu trả lời của ông là hàm lượng protein là 15 cho tới 16 và năng lượng là 1.750 kg calo. And for there was another question about blue blanc Belge animals with a big muscle, not like me, the only thing is this kind of animals eat total dry matter intake is lowest than other animals, but because they have more muscle, you need to increase density of the diet regarding protein and regarding energy also. Dạ, và có một câu hỏi là protein will be around 3% and energy around 1 UFV per kilo dry matter. Dạ. Có một câu hỏi là dành riêng cho con bò 3B, thì ông nói là con bò 3B nó cũng giống như là ổng vậy đó, cơ bắp rất là nhiều, tuy nhiên là cái lượng mà thức ăn nó ăn vào thì nó lại thấp hơn so với những cái giống khác, cho nên là bắt buộc khi mà chúng ta sẽ phải tăng cái hàm lượng dinh dưỡng, hàm lượng protein, hàm lượng năng lượng có ở trong khẩu phần so với cái giống khác để đạt được cái hiệu quả cao hơn cho cái giống bò 3B. Okay, and there was another question about protected fat in the formula, about appetability of protected fat. We know that protected fat is not very appetable, and palatability is not good, so you can use aroma to hide the taste. You can use molasses, you can use salt to increase palatability of your pellets, and after you can also train the animals before they eat this kind of product. If the product is put directly in the TMR, if they are in a bounce, you can open 1 week before. You can open 1 bag with protected fat. And then the smell will be will escape the barns, and animals will be used to smell, and then they will eat easily. Dạ, thì có một cái câu hỏi là khi mà chúng ta sử dụng những cái chất béo bypass thì để bổ sung thêm dinh dưỡng cho con bò, nhưng mà nó sẽ có một cái điểm yếu, tức là cái mùi của nó tương đối nặng, thì nó sẽ làm giảm cái khả năng ăn của con bò. Thì có hỏi chuyên gia là làm như thế nào để khắc phục cái vấn đề đó. Thì ông gợi ý là chúng ta có thể sử dụng một số cái chế phẩm, ví dụ như là aroma hay melas hay là muối khoáng, để mà chúng ta tăng cái độ ngon của cái viên cám lên, tăng cái độ ngon của cái thức ăn của chúng ta, tăng cái tính ngon miệng cho con bò. Và cái cách thứ hai, nếu như mà chúng ta ở trại thì chúng ta có thể là bằng cái cách chúng ta làm cho con bò của chúng ta nó quen dần với cái mùi đó đi, bằng cái cách là chúng ta trước khi chúng ta sử dụng thì 1 tuần trước khi chúng ta sử dụng thì chúng ta sẽ mở cái miệng bao ra trong vòng 1 tuần, cho hàng ngày con bò nó ngửi cái mùi đó trong vòng 1 tuần, và sau đó chúng ta đưa vào trong cái khẩu phần, tức là tập cho con bò chúng ta thích nghi một cách từ từ với cái mùi của cái fat bypass. And there was also a last question about when is the best period to fatten the beef. I think we answered during the presentation. Feed efficiency is the best when they are young, so the soonest you start, the cheapest it will be. And after 600 kilos, total dry matter intake increase a lot, and daily gain decrease. So the soonest is the best. Dạ, và có một câu hỏi là cái giai đoạn nào là giai đoạn
thích hợp nhất và phù hợp nhất mà để chúng ta có thể vỗ béo bò hiệu quả nhất. Thì trong cái bài chia sẻ hồi nãy của ông Yves, ông có nói là cái giai đoạn đầu của giai đoạn vỗ béo thì cái FCA nó thấp, và càng về sau thì FCA nó sẽ càng tăng. Cho nên là để mà vỗ béo hiệu quả nhất là chúng ta sẽ vỗ béo càng tập trung vào dinh dưỡng, vỗ béo càng sớm càng tốt, để chúng ta có thể tăng cái hiệu quả của nó và giảm bớt cái chi phí ạ. Thật sự là chúng ta còn rất là nhiều câu hỏi ạ. We have a lot of questions for you. After, I don't know if there is question for me or Isabelle. New one. What is the question? I don't see it. Then we have a lot of questions here. So Hoa, yeah. What kind of diet is good for you? Give the result. Okay, maybe. Ok, chắc chúng ta sẽ trả lời một câu hỏi nữa và sau đó chúng ta sẽ công bố người chiến thắng ạ. Which kind of diet is good for human microbiota? I think this one you answer. If do you hear me? Can you repeat the question? Okay. Which kind of diet is good for human microbiota? I explained already. I think I answered, but maybe I can clarify. You need to have a good balance in the rumen. First, you need minimum 20% of physical fiber, like straw, to stimulate the rumen. So this is the basic point. Have a good rumination with fiber. Then we will add a diet depending what you have, what kind of fodder you have. But I tell protein level, energy level around 0.95 and 1 UFV per kilo of dry matter. And protein level, we can discuss about that. It depends on the quality of carcass you are looking for. If you don't care about quantity of fat, you can decrease the level of protein of the diet. But if you decrease, if you keep around 15-16% protein in the diet, it will be okay for French market. Dạ, thì ông xin chia sẻ lại là đầu tiên là cái chất xơ ở trong khẩu phần, cái chất xơ ở trong khẩu phần, và sau đó là cái chất lượng của thức ăn thô sơ mà chúng ta cung cấp như là rơm, như là cỏ, như là bắp ủ chua chẳng hạn. Và chúng ta tuân thủ theo cái nguyên tắc là protein là 15-16% và năng lượng là 0,95 UFV cho 1 kg vật chất khô. Dạ, thì cũng còn rất là nhiều câu hỏi nhưng mà có lẽ là thời gian đã không cho phép, tại vì chúng ta đã muộn mất 30 phút so với kế hoạch rồi ạ. Cho nên ngay lúc này đây thì xin được công bố người 3 khách hàng đã giành được giải thưởng của Mixscience ngày hôm nay. Dạ, câu hỏi thứ nhất là Energyvan tác động vào bộ phận nào của cơ thể bò? Đáp án đúng là dạ cỏ. Và xin được chúc mừng anh Luân Nguyễn, Mr. Luân Nguyễn đã giành được phần thưởng của Mixscience với 25 kg Energyvan miễn phí. Câu hỏi số 2, không biết anh Luân Nguyễn đâu rồi nhỉ? Chúng ta cũng mong muốn được nhìn thấy gương mặt của người chiến thắng ạ. Ai là người chiến thắng? Xin mời giơ tay lên ạ. Ok, chúc mừng anh Luân đã là người chiến thắng của câu hỏi của ngày hôm nay. Cường ơi, cho chị nhìn lại cái phần vôn của em. Chúc mừng anh. Cường ơi, em mở lại cho chị chỗ 3 câu hỏi hồi nãy. Cái vôn hồi nãy thì chị. Rồi, câu hỏi số 2 là Energyvan được sản xuất ở nước nào? Thì xin được chúc mừng anh Gia Lạc Nguyễn Đồng là người đã giành được cả trả lời đúng và nhanh nhất, là đáp án là sản phẩm được sản xuất tại Pháp với phần thưởng là 25 kg Energyvan miễn phí. Dạ, xin được chúc mừng anh Đồng ạ. Không biết anh Đồng nữa rồi nhờ, chúng ta có thể nhìn gương mặt của người chiến thắng được không ạ? Dạ, không thấy anh Đồng thì chúng ta sẽ đến với câu hỏi. Dạ, xin chào anh Đồng. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi số 3. Mục tiêu sử dụng Energyvan là gì? Đáp án đúng là kích thích tăng trọng, tăng sữa và ổn định đường tiêu hóa. Xin được chúc mừng người chiến thắng là Vũ Thị
Chin hay là Vũ Thị Chín đây ạ, với phần thưởng là 50 kg Energivan miễn phí ạ. Xin mời chị Chin đâu ạ? Cho mọi người được nhìn thấy chị với ạ. Dạ, và xin các anh chị sẽ để lại vui lòng để lại địa chỉ của mình ở trên mục chat box để Mixscience có thể gửi phần thưởng của mình về đến địa chỉ của anh chị. Anh chị vui lòng để lại cái địa chỉ ở trên đó ạ. Và kết thúc buổi hội thảo ngày hôm nay thì tôi xin được chân thành cảm ơn tất cả các anh chị đã đồng hành và ở lại với Mixscience đến giờ phút này, để mà hy vọng tất cả các thông tin của chúng ta ngày hôm nay được các chuyên gia chia sẻ sẽ thật sự là hữu ích cho tất cả mọi người. Và bây giờ xin mời ông Zulu sẽ có đôi lời chào tạm biệt tất cả quý vị của chúng ta, và hy vọng sẽ được sớm gặp lại tất cả mọi người qua những cái hội thảo kế tiếp, hoặc là chúng ta sẽ gặp mặt nhau trực tiếp để có thể cùng chia sẻ với nhau ạ. Thanks again a lot for everybody. We have a very huge number of participants, and I think most of them they stay until the end. So thanks again a lot. Even we have some trouble at the beginning. It was out our control, but after some minutes it come well again. Dạ, thì xin cảm ơn tất cả mọi người đã tham dự buổi hội thảo ngày hôm nay, và cũng có rất nhiều khách mời mà ở lại với chúng ta đến cuối hội thảo, và thật sự là rất là xin lỗi về những cái sự cố xảy ra lúc bắt đầu hội thảo, chúng ta đã có thể kiểm soát được, và xin cảm ơn tất cả mọi người rất là nhiều ạ. Có lẽ chúng ta sẽ bật camera để chụp một tấm hình làm kỷ niệm. Wait a bit. Yeah. Thanks again to our French expert for sure. Thanks for our special guest. Thanks for TÂN HemU QUÍ and Mr. Tuk too. And thanks, of course, for yourself and all the Mixscience team. So I hope the best for everybody. Keep safe and see you soon, we hope. Dạ, xin được cảm ơn hai chuyên gia đến từ Pháp của chúng ta đã có bài chia sẻ rất là thú vị. Xin được cảm ơn vị khách mời đặc biệt của chúng ta ngày hôm nay, đó chính là anh Dương, đã có bài chia sẻ thông tin lý thú cho chúng ta. Và xin được cảm ơn TÂN HemU QUÍ, cảm ơn anh Thức, và cảm ơn Mixscience Asia Team đã cùng hỗ trợ để mà chúng ta đạt được hiệu quả tốt đẹp cho buổi hội thảo ngày hôm nay. Và chúc tất cả chúng ta sẽ được nhiều sức khỏe và luôn bình an ạ. Maybe all of us we open camera and we take one pic again together. Yes, if can. Dạ, xin mời tất cả chúng ta mở camera và chúng ta sẽ chụp thêm một tấm hình nữa để làm kỷ niệm ạ. Rồi, mời các anh chị mình mở camera và mình nhìn thẳng vào camera nha. Rồi, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ok, còn một bạn anh Nguyễn Công Khoan nữa đang bật cam đấy. Bật lên nào. 1, 2, 3. Hello Vi. Rồi, ok, cảm ơn các anh chị hôm nay rất là nhiều. Dạ, và tất cả những câu hỏi mà bên Mixscience chưa trả lời được thì chúng tôi sẽ liên hệ với các anh chị để trả lời tất cả các câu hỏi đó, anh chị đừng lo. Và xin cảm ơn và chào tạm biệt, hẹn gặp lại ạ. Okay, bye bye. Thank you everybody. Thank you, bye. Bye bye. Recording stopped.